Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Căn hộ của tôi giá 200.000 một đêm. Nhưng mọi người không hề cảm thấy mình bị thiệt, mà họ còn tăng giá để yêu cầu mở một phòng ngủ khác. Bởi vì trong khi ngày tận thế đang đến gần, tôi có hệ thống ngủ đông có thể thức tỉnh. Ngay khi tất cả ngôi nhà bên ngoài đang bị thây ma chiếm đóng, thì tôi lại có một khu vực an toàn rộng 3.000 m². Tôi đã thay đổi toàn bộ khu vực an toàn thành căn hộ cho thuê. Kinh doanh căn hộ tốt đến mức khó tìm được một phòng thứ hai, mà chỉ 2 ngày trước tôi còn phải ngủ trong nhà vệ sinh chật chội. 20 năm sau ngày tận thế, những người sống sót để tránh sự tấn công của thây ma, họ đều chọn chạy trốn đến căn cứ an toàn. Với sự gia tăng dân số, đất đai của căn cứ ngày càng ít đi. Thậm chí mẹ kế còn đuổi tôi vào nhà vệ sinh để sống, cho đến khi chính phủ ban hành lệnh mỗi hộ gia đình phải có một người trưởng thành tham gia đội quân tiên phong. Mà mẹ kế để bảo vệ 2 đứa con trai của bà ấy đã đẩy tôi ra. Còn tôi cũng đã rất thất vọng về gia đình này rồi. Ngay khi chỉ có một mình tôi với hành lý trên lưng, đi trên đường phố bị hủy diệt sau tận thế, trong đầu bỗng nhiên xuất hiện một giọng nói lạnh lùng. Hoàn thành năng lượng được thu thập, hệ thống tải thành công. Chúc mừng ký chủ đã kết nối thành công hệ thống. Sau khi hệ thống kết nối thành công, sẽ tặng bạn một bộ bất động sản gồm một phòng và một sảnh. Trong tay tôi có thêm một thẻ phòng. Nhìn mọi thứ trước mắt tôi vẫn không thể tin được. Vui lòng đến địa điểm bất động sản càng sớm càng tốt. Tiếp nhận nhiệm vụ của người mới, tôi quay đầu nhìn thẻ phòng trong tay. Bên trong thật sự có viết địa chỉ. Không lâu sau tôi đã tìm theo địa chỉ. Đây là một vùng đất rộng lớn bị phong tỏa, tổng cộng 3.000 m². Nghe ông già ở căn cứ nói, vùng đất này chỉ xuất hiện vào ban đêm. Phải biết rằng, trong ngày tận thế này mỗi tấc đất đều rất quý giá, mà vùng đất này không biết có bao nhiêu người đang thèm khát. Nhưng ngay cả người đứng đầu căn cứ cũng không dám động đến nó, chỉ vì mảnh đất này được bao quanh bởi lưới điện cao thế. Nếu không có thể truy cập, đừng nói là người, ngay cả thây ma cũng không vào được. Sau đó tôi cầm thẻ phòng, quét cảm biến ở cổng. Chào mừng chủ nhân về nhà. Khi cánh cửa từ từ mở ra, trước mắt tôi là một căn nhà nhỏ bình thường. Như thể đây là nhà của tôi. Đang chờ đợi ngày tôi trở về vậy, phát hiện ký chủ đã đến đích. Xin vui lòng đặt tên cho vùng đất này. Và tôi suy nghĩ một lát. Gọi là quận Đào Dương đi. Đã đặt tên là quận Đào Dương ngày tận thế. Mời ký chủ nhận túi quà lớn của người mới. Nhận 2.000 đồng liên bang. Sau đó, tôi đăng nhập vào tài khoản của mình. Số dư của Nhiên đã trở thành năm 2050. Trong lúc tôi đang phấn khích, hệ thống lại nhắc lại. Xin chúc mừng, tổng tài sản của ký chủ đã vượt quá 2.000 đồng. Có thể nâng cấp hệ thống lên cấp 1. Sau khi nâng cấp bạn sẽ nhận được một phòng đơn và mở khóa cửa hàng, cải thiện nhà cửa. Xin hỏi có muốn tốn 2.000 đồng liên bang để nâng cấp không? Nhìn căn phòng trống trước mắt, tôi vẫn miễn cưỡng nâng cấp. Hệ thống thông báo nâng cấp lên cấp 1. Phòng đơn được phát triển. Mở khóa cửa hàng, cải thiện nhà cửa. Âm thanh thông báo vừa tắt. Căn phòng trống rộng 10 m² xuất hiện trước mắt tôi. Sau đó tôi mở bảng điều khiển hệ thống. Quả nhiên nhìn thấy chữ trang trí nhà cửa, nhưng nhìn thấy giường gỗ rẻ nhất cũng phải mất 120 đồng. Sau đó tôi suy nghĩ một chút, hay là cho bên ngoài thuê nhà thử xem sao. Ký chủ không thể thao tác, tạm thời không cho thuê được. Xin ký chủ đáp ứng điều kiện cho thuê. Giường 1 cái, nhà vệ sinh 1 cái, bồn rửa 1 cái. Sau khi nghe yêu cầu để được cho thuê nhà, tôi đã rất choáng váng rồi. 3 điều này ở cửa hàng trang trí nhà cửa có giá gần 1.000 đồng liên bang. Sau đó tôi đến chợ giao dịch đồ cũ, thử vận may của mình, cố tình làm cho mặt mình bẩn hơn một chút. Mặc dù trong căn cứ Đông Dương không có thây ma, nhưng con người trong thế giới sụp đổ còn đáng sợ hơn cả thây ma. Cuối cùng, tôi dừng lại ở một quầy bán đồ quân dụng bỏ đi, mua bình đun nước hành quân, mũ bảo hiểm, giày, túi ngủ, đun nước, nhưng mang theo quá nhiều thứ. Tôi không đi được bao lâu đã mệt mỏi và thở hổn hển. Giá mà có một cổng chuyển đồ thì tốt quá rồi. Ngay khi tôi đang nhận đồ, chuẩn bị tiếp tục đi, thì giây tiếp theo, bản thân đã xuất hiện ở trước cổng Đào Dương rồi. Cảm giác có nên tưởng tượng một thứ lớn hơn không? Ví dụ như một người bạn trai hay gì đó chẳng hạn. Sau một thời gian, cuối cùng tôi đã dọn xong phòng. Sau đó mở lại chế độ cho thuê. Đã hoàn thành điều kiện cho thuê, ký chủ vui lòng chọn cho thuê hàng ngày, thuê ngắn hạn, thuê hàng tháng, hay thuê theo năm. Sau khi lựa chọn không thể thay đổi trong thời gian quy định, không được thay đổi giá cả, không được thay đổi nội thất và trang trí. Đi đến lần đầu tiên làm nữ chủ cho thuê nhà, cuối cùng vẫn là chọn mẫu thuê ngắn hạn. Mẫu phòng đơn số 001, mở cửa ngày thuê, theo giá trị trang trí nội thất hiện tại. Hệ thống xác định tiền thuê phải là 100 đồng liên bang. Nếu muốn tăng tiền thuê nhà, xin ký chủ vui lòng mua của trang bị chất lượng cao. Sau khi nghe hệ thống giới thiệu xong, giá thuê cao cho những ngôi nhà được trang trí đẹp mắt mới là con đường phát triển chính trong tương lai. Bởi vì chỉ có tôi biết, vùng đất này nằm ở biên giới hang ổ của thây ma. Thường xuyên có những người tiên phong đi ngang qua cửa nhà tôi, mà những người tiên phong có thể sống sót đều là những người giàu có. Dù sao bọn họ đều là người liếm máu trên đầu dao mà sống. Vì vậy hoa hồng hẳn rất cao, đồng thời cũng đang làm nhiệm vụ có rủi ro cao. Khi màn đêm buông xuống, bên ngoài nhà bắt đầu mưa to, mà cách đó không xa,
Thỉnh thoảng còn có thể nghe thấy vài tiếng gầm của thây ma. Cũng may là ở bên ngoài nhà tôi có sức mạnh cao thế và lưới điện, zombie cũng không dám xông vào. Bảo mật được đảm bảo rất tốt. Mà giờ phút này, máy liên lạc thông minh bên ngoài cổng đột nhiên truyền đến tin nhắn. Chủ nhân có khách đến nhà. Mà giờ phút này trong lòng tôi cũng có chút sợ hãi. Tôi nằm trên màn hình và nhìn ra ngoài cửa. Chỉ thấy nơi cách đó không xa, có rất nhiều thi thể của thây ma, mà bên ngoài cửa nhà tôi có 7-8 người đàn ông mạnh mẽ. Chắc là vừa rồi đã có một trận chiến ác liệt. Nhìn trang phục của họ chắc là quân tiên phong. Chắc là ra ngoài làm nhiệm vụ gặp phải nguy hiểm nên bị thương. Về căn cứ thì không kịp, chỉ có thể chọn nơi gần đó để chạy trốn. Còn tôi thì rất tôn trọng những người đàn ông này. Dù sao thì nếu như không có quân tiên phong ở bên ngoài đổ máu, thu thập vật tư và tin tức, vậy thì điều kiện sinh tồn của căn cứ có thể còn tồi tệ hơn bây giờ. Sau đó tôi lập tức mở cửa, vẫy tay để đưa họ đến khu vực an toàn của tôi. Người không có tay là một người đàn ông mặc quân phục màu đen. Tôi là quân tinh anh tiên phong của đại đội 7 đến thời Tử Tấn. Hôm nay chúng tôi đi làm nhiệm vụ, gặp phải 2 thây ma cao cấp. Nếu không phải nhờ lưới điện bên ngoài giúp chúng tôi ngăn chặn thây ma, có lẽ tất cả chúng tôi đều đã chết. Mà tôi là tỏ ra ngưỡng mộ và nói với anh ấy, 2 người yên tâm nghỉ ngơi ở đây một đêm đi. Ở chỗ của tôi tuyệt đối an toàn. Giờ phút này tôi nhận ra mình bị nhốt ở nhà quá lâu rồi. Không biết bên ngoài nguy hiểm thế nào. Ngày hôm sau khi tôi thu nhận quân tiên phong ngày thứ 2, họ đã sớm sắp xếp vũ khí, chuẩn bị rời khỏi khu vực an toàn. Còn tôi nhìn họ đầy nghi ngờ, hỏi, các người muốn rời đi sao? Mà lúc này, thời Tử Tấn đang nạp đạn vào súng, nhẹ nhàng trả lời đúng vậy. Quay về báo thù, lúc này trong lòng của thời Tử Tấn cảm thấy rất bình tĩnh, nhưng từ giọng điệu của hắn lại có thể nghe thấy sự tức giận ẩn giấu dưới sự căm ghét. Mà bây giờ anh ấy đang nhìn tôi một cách tò mò. Đúng rồi, nhìn thấy các người ở đây hình như là mở một khách sạn. Cái này do bố mẹ cô mở phải không? Bố mẹ cô là ai? Đêm qua nửa đêm quá hỗn loạn, hắn không kịp nghĩ ngợi gì. Có thể mở cửa hàng trong khu vực an toàn rộng lớn như vậy, phải là người giàu hoặc người rất giàu. Từ qua đến nay, hắn chỉ nhìn thấy một cô gái chưa trưởng thành. Còn tôi thì lạnh lùng mở miệng nói, khách sạn này là do tự tôi mở, bên cạnh còn có phòng đơn trống. Tiền thuê hàng ngày chỉ có 100 đồng liên bang, có thể cho người đồng đội đang bị thương của anh nghỉ ngơi một vài ngày, mà người bên cạnh lại đang nhìn chằm chằm vào tôi. Khuôn mặt khó tin. Chủ nhân của vùng an toàn này, vậy mà lại là một cô bé vị thành niên. Họ luôn nghĩ là đất tư nhân của một ông trùm cấp cao nào đó ở căn cứ. Mà thời Tử Tấn lại hỏi thêm một câu, không muốn đóng góp chút gì đó sao? Tôi lắc đầu. Tiền thuê nhà chỗ này của tôi đều được thanh toán bằng đồng mà nếu muốn đóng góp một chút, đối với người bên ngoài các anh tới đây ở chính là giúp đỡ. Sau đó thời Tử Tấn không nói hai lời, đã trả tiền thuê nhà trong 5 ngày. Bà chủ Tô, đồng đội của tôi sẽ giao cho cô vài ngày chúng nhé. Chúng tôi báo thù xong sẽ đến đón anh ấy. Mấy ngày nay nhờ cô chăm sóc anh ấy. Đây là 1.000 đồng liên bang báo đáp cô, vẫn mong cô nhận, mà tôi không quan tâm đến chi phí trong tài khoản, chỉ quan tâm đến sự an toàn của họ. Các anh cũng phải cẩn thận nhé, đánh không được thì cứ chạy đi. Tôi bình thường luôn ở đây. Chuông reo sẽ mở cửa cho anh. Sau đó thời Tử Tấn trong lòng cảm thấy có một dòng nước ấm áp đang chảy. Đây là hắn nhiều năm không cảm nhận được sự ấm áp của gia đình, nhiều năm lang thang bên ngoài đánh nhau. Giờ phút này thực sự có một người như vậy đang chờ họ về nhà. Giây tiếp theo, họ vội vàng rời khỏi khu vực an toàn. Sau khi họ rời đi, vẫn còn tự cắn răng, đã chi 1.000 đồng liên bang, mở thêm một phòng đơn. Sau đó tôi dùng hết số tiền còn lại vào việc cải tạo phòng 002. Sau khi sắp xếp xong chỉ nghe thấy tiếng hệ thống vang lên. Phòng đơn số 002 mở cửa, cho thuê ngắn hạn 15 ngày. Theo cấp độ trang trí nội thất, hệ thống xác định tiền thuê nhà ngắn hạn vì 4.000 đồng liên bang. Nếu muốn tăng tiền thuê nhà, xin vui lòng mua trang bị chất lượng cao. Nghe những lời nói đó trái tim tôi thực sự vui như hoa nở. Nhưng nhìn vào 23 đồng liên bang duy nhất trong tài khoản của mình, liền nghĩ rằng làm bà chủ cho thuê nhà thật sự không dễ dàng gì mà. Ai biết được bà chủ sở hữu 3.000 mét vuông đến và 3 phòng. Toàn thân lại chỉ có 23 đồng liên bang chứ. Tên trộm nào nhìn thấy tôi chắc cũng đều ghét bẻ mà đi đường vòng. Hôm nay ở nhà cả ngày, làm quen với hệ thống và quy tắc, trong lòng đồng thời cũng lo lắng cho thời Tử Tấn. Mà ngay lúc này, tôi nghe thấy hệ thống gọi trước cửa. Quả nhiên là họ quay lại rồi. Mà lúc này thời Tử Tấn đầy vết thương. Sau đó, anh ta lấy ra một cái túi, chỉ thấy bên trong là một cái hộp vàng màu xanh lá cây. Sau đó giao cho thủ hạ Sầm Thiên Kiêu, xem như đã báo được thù cho anh Chỉ rồi. Cái này, ngày mai ngươi mang nộp cho tổ chức. Ta sẽ đến nhà anh Chỉ, nhận lỗi với họ vì ta đã không thể bảo vệ anh ấy. Ta sẽ cho gia đình anh ấy một lời giải thích. Mà Sầm Thiên Kiêu càng là vẻ mặt hoài nghi. Sắc sống tiến hóa kia chắc là một loại cao ấp, chưa nhập thông tin, chắc là có sức chiến đấu rất mạnh. Với thực lực của đội trưởng mà còn bị trúng phế một tay, có thể thấy nguy hiểm cao như thế nào. Cái giá của sự trả thù này thật sự quá lớn. Tôi nhìn thời Tử Tấn trước mắt, trong lòng tràn ngập nỗi buồn, nhưng cũng từ sâu trong lòng mà ngưỡng mộ họ. Mà giờ phút này thời Tử Tấn quay người nhìn về phía tôi. Phòng bên phải hiện tại có người ở không? Nghe lời nói này, tôi cũng lập tức tỉnh táo lại. Phòng này là phòng mới, nhưng bố trí tốt hơn nhiều. Hiện tại chỉ chấp nhận thuê ngắn hạn 15 ngày mồng 4 nữa,
Sau đồng đó, liên bang. anh ta chuyển cho tôi 4.000 đồng liên bang. Vậy giữ cái bên phải cho tôi, vài ngày nữa tôi sẽ đưa người đến ở. Sau đó anh ta quay lại nhìn tôi, mở miệng nói đúng rồi. Nếu sau này còn có phòng khác, cô có thể liên hệ với tôi có nhiều anh em. Sau này đều sẽ thuê chỗ của cô. Sau này có chuyện gì, cô cũng có thể đến trụ sở tổng bộ tìm tôi sẽ giải quyết cho cô. Còn tôi thì đã ngơ luôn rồi. Điều này có nghĩa là sau này anh ấy sẽ bảo vệ tôi có đúng không? Lúc này tôi lại có chút cay mũi không thể giải thích được. Bởi vì tôi biết, Thôi Tử Tấn không phải là loại người chỉ biết nói suông. Nếu thật sự có chuyện khó xử lý, hắn nhất định sẽ giúp tôi giải quyết. Tất cả đồng đội thấy đội trưởng của mình đều bày tỏ thái độ, liền quay đầu lại nói với tôi cô chủ nhỏ. Sau này có phòng trống, nhất định phải để lại tin nhắn cho anh em chúng tôi nhé. Nếu là sau này có việc gì cần anh em chúng tôi làm, cô cứ việc mở lời. Mà tôi cũng ngơ ngác gật đầu, chấp nhận lời hứa của họ. Nhìn vào lòng dũng cảm và lòng tốt của đội quân tiên phong này, tôi đột nhiên nhớ ra chuyện gia đình ép tôi đăng ký tham gia đội quân tiên phong. Tôi không có năng lực, cũng không có dị năng, đi đến đó chắc chắn cũng sẽ làm chậm tiến độ của họ. Hơn nữa, vùng đất Đông Dương này còn cần tôi tự chăm sóc. Sau đó mở miệng hỏi Thời Tử Tấn đúng rồi. Nếu đã đăng ký đội quân tiên phong thì có thể chọn không đi không? Thời Tử Tấn nhìn tôi bằng ánh mắt đăng ký rồi. Hỏi. Theo lý đội quân tiên phong không cần một cô gái trói gà không chặt như cô. Bên chính quân sao lại đồng ý với đơn đăng ký của cha mẹ tôi đã đâm sau lưng tôi. Họ bảo vệ hai anh trai tôi, buộc tôi phải đăng ký. Mà Thời Tử Tấn lúc này dường như đã hiểu ra một chút rồi. Những bậc cha mẹ như này dường như không muốn cô gái nhỏ này sống một chút nào. Hắn thản nhiên nói với tôi, cô đi một chuyến đến trung tâm quản lý nhân sự giải thích tình hình. Chỉ cần nói tôi là người giới thiệu, sẽ không ai làm khó cô cả. Đồng thời bên phía bố mẹ cô vẫn phải trả tiền và nộp người. Nghe vậy tôi rất phấn khích, thật sự cảm ơn anh nhé. Tôi cũng không có gì có thể lấy ra để báo đáp anh được. Phòng đối diện sẽ giảm giá 20% cho anh nhé. Mà Thời Tử Tấn giờ phút này như đang trêu đùa nói. Nếu không thì cô lấy thân mình báo đáp. Tôi cũng có thể chấp nhận được. Còn tôi thì nhìn vào thân hình vạm vỡ của Thời Tử Tấn, cũng cảm thấy mê hoặc. Chẳng bao lâu sau, Thời Tử Tấn và người của anh ấy cũng đến trung tâm quản lý nhân sự. Báo tên của Thời Tử Tấn ra, là bạn của đội trưởng Thời sao. Chúng tôi đã hiểu rõ mọi chuyện rồi. Điều này tuyệt đối không được phép xảy ra ở Đông Dương của chúng ta. Chúng tôi sẽ theo dõi và thực hiện các biện pháp trừng phạt sau, giải quyết được vấn đề lớn trong lòng. Bây giờ tôi chỉ muốn tiêu tiền, trở lại vùng an toàn, lập tức mở rộng một phòng đơn. Thiết bị cải tạo cơ bản cũng được thêm vào phòng. Sau đó hệ thống âm thanh vang lên số 003. Phòng đơn mở cửa, hàng tháng xác định tiền thuê ngắn hạn theo hệ thống trang trí nội thất 10.000 đồng liên bang. Nếu như muốn tăng tiền thuê nhà, yêu cầu ký chủ mua trang bị nhà chất lượng cao. Tôi thấy căn phòng trước mắt cũng thỏa mãn nở nụ cười. Mấy ngày nay có rất nhiều người đang hỏi về khách sạn trong khu vực an toàn, mà tôi cũng không để ý. Trước khi ổn định người của Thời Tử Tấn, bên tôi chắc chắn không có ý định cho bên ngoài thuê. Không lâu sau, cả đám người trở về. Vừa bước vào cổng, đã bị sốc bởi ngôi nhà to gấp đôi trước mặt. Sâm Thiên Kiêu vẻ mặt nghi hoặc hỏi bà chủ, cô tìm đội xây dựng này ở đâu vậy? Có thể xây nhà nhanh như vậy? Cái này so với kỹ sư của quân tiên phong của chúng tôi, tốc độ nhanh hơn gấp trăm lần. Còn đấy. Thời Tử Tấn phát nhiên mở miệng nói, em gái tôi tối nay sẽ chuyển đến. Bà chủ có đồ nội thất nào tốt chút không? Sau đó tôi lập tức mở cửa căn hộ số 03. Giường đơn gỗ nguyên khối, bên kia còn có bồn cầu, vòi sen, nước nóng lạnh. Tiền thuê hàng tháng chỉ cần 10.000 đồng liên bang. Phòng này rất thích hợp cho các cô gái ở. Mà khoảnh khắc tiếp theo, Thời Tử Tấn nghi ngờ hỏi, phòng này cũng không cần đóng góp gì sao? Vậy tôi đặt phòng này, em gái tôi sẽ chuyển đến hôm nay. Tất cả số điểm mà đều dành để mua vũ khí và thuốc men khan hiếm. Đối với loại người sống trên đầu dao như họ, đóng góp điểm càng nhiều, càng có nhiều cơ hội sống sót. Vào buổi tối, tôi gặp em gái của Thời Tử Tấn, một cô gái trông rất dễ thương. Sau khi nhận được 1.000 đồng liên bang, tôi nóng lòng muốn nâng cấp hệ thống. Đã thực hiện một lần nâng cấp, hệ thống cho thuê đã nâng cấp lên cấp 2. Mở phòng đôi, có thể mở khóa cửa hàng thực phẩm. Sau đó dưới chân liền chuyển đến chút rung động. Ban đầu, cuối hành lang được kéo dài rất nhiều. Bên trái, thêm một phòng khoảng 20 m². Còn tôi cũng đã chi thêm 1.800 đồng liên bang, đặt hàng đôi. Chế độ hai người này phù hợp với bạn bè cùng thuê. Khi được chia đều, sẽ rẻ hơn phòng đơn, nên được giới trẻ hoan nghênh hơn. Một ngày sau khi mở khóa phòng ngủ đôi, em gái của Thời Tử Tấn, Thời Tử Nguyệt đột nhiên tìm đến tôi. Chị Đào Tử, ở đây có phòng cho thuê với giá thuê hàng tháng và chỉ không giới hạn số lượng người thuê nhà không? Nghe xong tôi lắc đầu tạm thời còn chưa có. Sau này có thể đợi chị nâng cấp bên này xong, có thể sẽ mở được khóa phòng ở chế độ ký túc xá nhiều người. Bây giờ một phòng tối đa là 2 người thôi. Nghe tôi nói xong, Thời Tử Nguyệt thở dài nói, một số bạn học của em gặp chút khó khăn khi ở nhà. Một nhà 4 người họ đều sống trong ký túc xá, thậm chí không có nhà vệ sinh riêng biệt. Mỗi ngày đi vệ sinh phải xếp hàng rất lâu. Hơn nữa nhà cô ấy còn có 2 cô con gái. Ký túc xá thường chứa những kẻ biến thái. Mà tôi nghe xong thì là vẻ mặt buồn bã. Phụ nữ luôn gặp khó khăn trong những ngày tận thế. Rốt cuộc thì vẫn không có quy tắc trật tự sau khi đây cũng là bài kiểm tra kỹ năng sinh tồn của cá nhân mỗi người. Xem ra phải tăng tốc độ nâng cấp cải tạo hệ thống cho phụ nữ thuê nhà để có thêm khả năng giúp đỡ mọi người trong những ngày tận thế. Sau đó tôi và Tử Nguyệt đến trung tâm mua sắm mua đồ dùng hàng ngày. Đột nhiên phía sau truyền đến một giọng nói đào đào.
Mà tôi nghe thấy giọng nói này thì tim tôi đập thình thịch. Quả nhiên giây tiếp theo một người phụ nữ trung niên chạy tới. Con đã ở đâu mấy ngày nay? Con biết chị gái con đã thay con gia nhập đội tiên phong không? Xem như mẹ cầu xin con đấy, chỉ cần con sẵn sàng quay lại. Phong của chị gái con cho con ở. Trước đây là mẹ thiên vị, mẹ không chăm sóc tốt cho con tha thứ cho mẹ có được không? Nghe vậy tôi suýt chút nữa cười chết rồi. Về thay cho Giang Cẩm Vi sao? Bà căn bản không nhận ra mình đã sai. Bà cũng không cảm thấy mình thiên vị. Bà chỉ muốn làm tôi mềm lòng, trở về đổi mạng cho Giang Cẩm Vi mà thôi. Mà từ đầu đến cuối cũng không quan tâm đến sự sống chết của tôi. Trong lòng Lý Liên Dung, tôi dám nói chuyện với bà ta như vậy, chắc là đã bám được vào một người đàn ông giàu có và quyền lực. Lần trước tôi nghe người ta nói tập nó với vài người đàn ông tiên phong. Tên nào là tên nó dựa vào vậy? Có quân hàm sao? Quyền lực lớn hay không? Mà Thời Tử Nguyệt ở bên cạnh cũng nghe ra. Sau đó cô ấy tức giận hướng về Lý Liên Dung hét lên. Chị Đào tử của tôi không dựa vào đàn ông. Chị ấy có nhà, có tiền. Rất nhiều đàn ông muốn kết bạn với chị ấy, cũng không thể tiếp cận. Anh trai tôi là một thiếu tướng, còn phải cầu xin chị ấy cho anh ấy một phòng. Các người căn bản không phải là người của cùng một thế giới. Sau này đừng tìm đến chị ấy nữa. Những lời này chứa lượng thông tin quá nhiều rồi. Lý Liên Dung bị kinh ngạc tại chỗ. Con gái bị mình đuổi ra khỏi nhà mấy ngày trước. Không chỉ tìm một người đàn ông có cấp bậc, còn có nhà riêng. Nghe ngư khí dường như không chỉ có một căn. Mà tôi cũng không để ý đến Lý Liên Dung nữa, liền kéo Tử Nguyệt trở về quận Đông Dương. Lúc này tôi có đủ loại cảm xúc, mà Tử Nguyệt ở bên cạnh dường như đã quan sát được tất cả những điều này. Chị Đào tử, đừng buồn nữa. Sau này em và anh trai sẽ là người nhà của chị. Khóe mắt tôi nóng lên trong nháy mắt, giống như có cảm xúc nào đó đã vỡ ra. Một lát sau, Thời Tử Tấn mang theo hai người lạ, sau đó mỉm cười xưng hô là khách thuê mới, cũng chính là anh em sinh đôi Đại Châu và Tiểu Châu. Anh trai tên là Châu Hải, em trai tên là Châu Dương. Anh em họ trông giống hệt nhau, hầu như không thể phân biệt. Mà tôi tò mò hỏi, dị năng của họ là gì? Hai người họ hợp lực với nhau có thể xé tỏa không gian trong một phạm sáu nhất định, đưa chúng tôi đến nơi khác. Rất thích hợp với cách đánh không lại thì bỏ chạy. Mà tôi thì rất ngưỡng mộ. Người ta nói 18 tuổi là thời điểm quan trọng. Năm nay có thể thức tỉnh chính là thành công rồi. Không thức tỉnh được là cả đời này sẽ chỉ là người bình thường. Thôi vậy, bản thân cũng không thể quá tham lam. Dù sao bây giờ cũng đã có hệ thống cho thuê. Sau đó tôi tò mò nhìn về phía Thời Tử Tấn. Vậy dị năng của anh là gì? Còn Thời Tử Tấn ngơ ngác nhìn tôi 2 giây. Điều này liên quan đến bí mật quân sự. Cô muốn biết nữa không? Sau khi nghe xong phải ký thỏa thuận bảo mật. Tôi vội vàng ngắt lời anh ta, vậy thì bỏ đi. Tôi chỉ là một người dân bình thường thôi. Đúng rồi, tôi đã xây thêm 2 phòng nữa. Một phòng đôi, một phòng đơn. Anh xem thử muốn cho họ thuê phòng nào. Sau khi thảo luận với anh ấy xong, phòng đơn dành cho người đồng đội chữa bệnh. Tên anh ta là Giản Khải Vũ, trông có vẻ hơi mọt sách. Đừng tưởng giữa một đám người cao lớn, anh ta chỉ là một người nhỏ con. Khi ra chiến trường sẽ lập tức biến thành dã thú. Phòng đôi được sắp xếp cho các xạ thủ trong đội. Không qua bao lâu, người của Thời Tử Tấn đã sắp xếp xong rồi. Còn tôi cũng nhận được 25.000 đồng liên bang. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi lập tức mở rộng 5 phòng đôi tại chỗ. 2 phòng đơn đều được trang trí theo tiêu chuẩn và có giá là 10.000 đồng liên bang. Tất cả phòng mới cũng đều mở chế độ thuê hàng tháng. Ngay khi tôi đang bắt đầu việc kinh doanh của mình, thì Thời Tử Tấn đang ở phía bên kia tiến vào với vẻ căng thẳng. Chỉ thấy trong tay hắn cầm linh hồn của thây ma và báo cáo nghiên cứu. Theo báo cáo mới nhất, có thể sẽ mất bao lâu để cơn sốt tiến hóa zombie mới xuất hiện. Nói không chừng cơn sốt mới còn tồi tệ hơn dự kiến. Nhưng điều tôi không ngờ là tôi đã trở thành vị cứu tinh lần này. Trong ngày tận thế này, vùng an toàn tôi tạo ra cũng có rất nhiều tin đồn. Điều này cũng thu hút sự chú ý của cấp cao liên bang. Rất nhanh lại có người thuê mới đến cửa rồi. Na Thư Ngữ theo lệnh quân đội đến Đào Dương, làm người thuê nhà để điều tra tình hình. Cô ấy vốn là tương đối kháng cự, nhưng ông nội của cô ấy là thủ lĩnh cũ của căn cứ Đông Dương. Cuối cùng dưới ánh mắt nghiêm khắc của ông nội, không thể không kéo vali tới ngôi nhà mới. Lúc này cửa lớn đã tụ tập đến 6-7 người. Những người này không thể tìm được một ngôi nhà phù hợp, hoặc thậm chí không thể tìm thấy một ngôi nhà có thể ở được. Bây giờ có thể đến một ngôi nhà đẹp như Đào Dương, trong lòng đều đã rất vui rồi. Mà Na Thư Ngữ chỉ yên lặng không nói chuyện. Trong lòng lại nghĩ, những người này trông cũng khá đàng hoàng, chắc chắn cũng có thu nhập tốt. Ngay cả bọn họ ở Đông Dương cũng không tìm được nhà ở, có thể biết được điều kiện sống của người khác như thế nào. Đất ở Đông Dương thực sự quá bão hòa, quản lý cũng rất hỗn loạn. Vậy Đào Dương này xem như một công cụ để giảm bớt căng thẳng sử dụng đất ở Đông Dương cũng là một cách tốt. Bước vào phòng khách, Na Thư Ngữ đầu tiên nhìn thấy khá sạch sẽ, ghế sofa mới, bàn trà thủy tinh, thậm chí còn có một chiếc TV LCD màn hình lớn. Khoảnh khắc tiếp theo trong lòng cô ấy liền tràn đầy hoài nghi. Chủ nhà này tìm đồ nội thất mới tinh như vậy ở đâu vậy? Sau khi tận thế đến, rất nhiều ngành công nghiệp nhẹ đã ngừng sản xuất. 20 năm sau càng khó có thể nhìn thấy sản phẩm mới. Mà khoảnh khắc tiếp theo, tôi đã xuất hiện trước mặt cô ấy. Chào mừng mọi người, tôi là Tô Đào, chủ nhà cho thuê ở Đào Dương. Đây là hợp đồng cho thuê nhà. Mọi người có thể xem thử. Na Thư Ngữ nhìn qua hợp đồng, trong lòng lập tức bất ngờ. Rõ ràng là cô ấy hơi bối rối. Ông nội không phải nói chủ nhà cho thuê ở Đào Dương có nền tảng hậu thuẫn mạnh mẽ lắm nhưng sao? Nhưng không ngờ chủ nhà trước mắt này chỉ là một cô bé. Sau đó tôi đưa họ đi tham quan quân Đông Dương một chút. Giới thiệu trước với mọi người, bây giờ khu vực này là khu giải trí công cộng.
Mọi người có thể giao lưu với nhau ở đây, học cách trò chuyện. Ngoài ra còn có một máy uống nước, cũng có thể uống miễn phí. Nghe xong Na Thừa Ngữ đứng yên tại chỗ. Tài nguyên nước bị gián đoạn sau khi tận thế đến. Nguồn nước hiện có, đang dần bị ô nhiễm. Hiện nay giá nước uống vẫn còn cao. Nước chiếm phần lớn chi phí gia đình. Nước uống đắt tiền lại còn khan hiếm. Ở Đào Dương vậy mà lại trực tiếp miễn phí ư? Sau đó, tôi đưa họ đến một máy ăn sáng. Bên này là một máy ăn sáng, giá trung bình mỗi đơn là 30 đồng liên bang, mỗi ngày chỉ giới hạn 10 phần, bạn có thể tự mua nếu cần. Na Thừa Ngữ nhìn thấy máy ăn sáng này, lúc đó gần như không biết nên nói gì. Thức ăn trong máy ăn sáng này còn tương đối phong phú, thịnh soạn, bánh mì bơ sữa, không có thực phẩm tổng hợp nào cả. Cô ấy biết rất rõ điều kiện sống của nhóm người trên tầng cao nhất Đông Dương. Ông của cô hiếm khi được tiếp cận ra mặt lần đầu tiên tận thế. Sau đó Na Thừa Ngữ cầm thẻ phòng của mình, nhìn cảnh tượng trước mắt, trong lòng tự nhủ, Đào Dương này có vẻ rất giống trước ngày tận thế, nhưng có tình người hơn so với trước khi tận thế đến. Với sự xuất hiện của người thuê mới, tôi có thêm hơn 70.000 đồng liên bang trong tài khoản của mình, nhưng vẫn không thể đạt được điều kiện nâng cấp cấp 3. Thông báo hệ thống, còn cần phải đạt được tổng số phòng, số lượng điều kiện bổ sung trên 20. Cách mục tiêu này còn cần xây thêm 7 phòng nữa. Quả nhiên càng lên điều kiện nâng cấp càng khắc nghiệt. Sau đó tôi vừa ra khỏi phòng thì nhìn thấy Na Thừa Ngữ. Chỉ thấy cô ấy đang mua bữa tối từ máy ăn sáng. Mà tôi cũng không nghĩ gì nhiều. Đi lên thì chào hỏi cô ấy. Sao ăn tối lại ăn cái này? Thấy tôi tới, Na Thừa Ngữ bị dọa sợ chạy mất. Còn tôi luôn nghĩ cô bé này thật kỳ lạ. Sau đó tôi đã xem qua thông tin cá nhân của cô ấy. Na Thừa Ngữ 23 tuổi, hiện đang làm thư ký chính phủ Đông Dương, không có tiền án, 3 thế hệ người thân đều ở Đông Dương. Mặc dù từ tài liệu không thấy có vấn đề gì, nhưng trực giác cho tôi biết cô bé này chắc chắn có vấn đề, vẫn nên chú ý quan sát một chút. Mà Na Thừa Ngữ mang theo 3 phần bữa sáng, trở về phòng như một tên trộm. Khi về đến nhà, liền vội vàng đi tìm ông của mình, lập tức đặt 3 phần bữa sáng trước mặt ông ấy. Ông nội, đây là bữa sáng được cung cấp ở quận Đào Dương. Na Hồng Vân liếc nhìn bữa sáng trên bàn, có vẻ như cháu rất hài lòng với bên đó đấy chứ. Còn Na Thừa Ngữ thì khó xử nói cũng không tồi, nơi ở rất sạch sẽ và tiện lợi. Chủ nhà cũng rất tốt bụng, bởi vì Na Hồng Văn biết tính cách của cháu gái mình, có thể nhận được đánh giá như vậy từ cháu gái mình. Điều này cho thấy chắc hẳn môi trường sống ở Đào Dương rất tốt. Sau đó ông ấy lấy bữa sáng, vô tình ăn một miếng. Trong mắt ông ấy, đây chỉ là một sản phẩm, bữa sáng tổng hợp nhân tạo mà thôi. Nhưng giây tiếp theo, một mùi quen thuộc tỏa ra trong miệng ông ấy, dường như đưa ông ấy trở lại 20 năm trước, thời đại hòa bình và thịnh vượng. Hiện nay, thực phẩm và gia cầm không còn nhiều hơn nữa. Hương vị của những thực phẩm này so với trước khi tận thế đến không có gì khác biệt. Làm ông ấy có một khoảnh khắc ảo giác, dường như ngày tận thế chưa từng xảy ra. Có vẻ như đằng sau Đào Dương có một tổ chức có sức mạnh lớn. Ngoài ra còn có các loại cây trồng và chăn nuôi chuyên dụng, chỉ chuyên cung cấp hàng cho Đào Dương. Mà Na Thừa Ngữ bối rối nói với Na Hồng Văn, bà chủ nhà này trông chỉ là một cô bé hơn 10 tuổi. Trông có vẻ cũng không phải là có dị năng gì, nhưng cháu phát hiện vậy mà lại có rất nhiều người tiên phong và những người có dị năng rất thân thiết với cô ấy. Chắc là có người đẩy cô ấy ra. Có lẽ cô ấy chỉ là người đại diện mà thôi. Thừa Ngữ, cháu phải nhớ giữ quan hệ tốt với cô ấy. Nếu có thể biết được người cô du trì đứng sau cô ấy thì phải cho ông biết càng sớm càng tốt. Một tổ chức mạnh mẽ như vậy, chúng ta nên cố gắng hết sức để kết giao. Có lẽ trước khi làn sóng thây ma tiến hóa thứ 2 xuất hiện, Đông Dương cần phải có một đồng minh đáng tin cậy để dựa vào. Chủ nhà này có lẽ chính là điểm mấu chốt của cuộc chiến. Ngày hôm sau tôi đang sử dụng hệ thống để thay thế máy ăn sáng, mà chính vào ngay lúc này, Na Thừa Ngữ đang âm thầm quan sát, đột nhiên xuất hiện ở trước mặt. Giây tiếp theo, cô ấy tò mò hỏi tôi máy ăn sáng này của cô không chỉ có một cái thôi đúng không? Còn tôi thì nghĩ không có gì phải che giấu. Nếu có nhiều người hơn trong tương lai, vì vậy thì phải cần trả lời thẳng thắn đúng vậy. Sau đó trong mắt Na Thừa Ngữ sáng lên, hỏi có thể bán cho tôi một cái không? Còn tôi chỉ lắc đầu. Máy này không thể sử dụng sau khi rời khỏi Đào Dương. Thức ăn bên trong ăn xong sẽ không còn nữa, không giống như để ở đây có thể liên tục được tiếp tế. Nghe nói vậy, Na Thừa Ngữ biểu hiện sự thất vọng, nhưng đồng thời cũng đã có một tin tức quan trọng. Quận Đào Dương giống như một cái ông bảo vệ, xác sống không vào được, máy móc cũng không thể lấy đi. Những người sống bên trong có thể đảm bảo an toàn, cũng có thể được hưởng ưu đãi tài nguyên. Còn tôi trực tiếp đối mặt với Na Thừa Ngữ mở lời. Tôi đoán thân phận của cô không phải là cư dân bình thường. Thế lực của cô là thế lực của chính phủ hay là thế lực của quân đội? Xin lỗi, tôi làm việc cho quân đội. Chúng tôi chỉ muốn thiết lập quan hệ thân thiện với các bạn, hiểu một chút về tình hình của các bạn mà thôi. Hoàn toàn không có ác ý gì. Lúc đầu không cho biết mục đích và danh tính, cũng không biết nhiều về các bạn. Vì vậy, mới giữ kín thông tin. Nói về điều này, tôi cũng không thể làm khó người ta được. Nhưng sau đó tôi lại hỏi cô, nói cô là người của quân đội. Vậy cô có biết thời Tử Tấn không? Thời thiếu tướng, đâu chỉ là quen biết, anh ấy còn là bạn tâm giao của ông nội tôi ấy. Tôi rất tin tưởng thời Tử Tấn. Nếu đã là đồng nghiệp của anh ấy, đương nhiên sẽ dán nhãn hiệu người tốt cho Na Thừa Ngữ rồi. Sau đó quản gia hệ thống nhắc nhở hôm nay sẽ mở ra thời gian cao điểm của lưu lượng hành khách. Tôi đã tiết kiệm được hơn 74.000 đồng liên bang. Xem ra lần này lại phải chảy máu lớn để mở rộng rồi. Vì vậy lại cắn răng mở rộng 5 phòng đơn.
5 phòng giường đôi, tất cả theo tiêu chuẩn trang trí đẹp. Tổng chi phí là 33.500 đồng liên bang. Hiện tại tổng số phòng ở quận Đào Dương đã lên tới 24 phòng. Số người có thể ở được lên tới 36 người. Càng nhiều người, tôi càng lo lắng về hỏa hoạn hay địa chấn gì đó. Tôi đang nghĩ đến việc mua một số màn hình và đặt chúng ở những có thể lắp thêm vài chiếc loa và xây một phòng phát sóng. Vậy thì vấn đề an toàn sẽ được nâng cao hơn. Nhưng tôi đã tìm ở cửa hàng hệ thống hơn nửa ngày cũng không tìm thấy những thiết bị an ninh này. Các mặt hàng trên máy chủ đều ở trong cửa hàng ẩn. Muốn mở khóa mua hàng cần kích hoạt nhiệm vụ ẩn, đồng thời hoàn thành quy tắc. Trong khi tôi vẫn đang suy nghĩ làm thế nào để hack nhiệm vụ ẩn, thì Thời Tử Nguyệt vội vàng chạy đến trước mặt tôi. Anh Trang Hổ mất rồi. Sấm Nhị ca, họ đi lo hậu sự cho anh ấy rồi. Lần này anh trai em cũng bị thương rất nặng, hiện tại vẫn đang được điều trị tại trụ sở chính. Còn tôi nghe được tin tức này lập tức đỏ mắt. Người đàn ông trung thực không thích nói chuyện đó đột nhiên không còn nữa. Giây tiếp theo tôi nói với Thời Tử Nguyệt, nhanh chóng đến trụ sở của đội quân tiên phong. Sau nhiều lớp kiểm tra an ninh, cuối cùng cũng nhìn thấy Thời Tử Tấn đang nằm trong khoang khôi phục. Tôi nhìn anh ấy một cách khó hiểu và hỏi, sao các anh lại còn phải ra ngoài làm nhiệm vụ? Chẳng nhẽ có nhiệm vụ nguy hiểm đến tính mạng thì nhất định phải làm sao? Thời Tử Tấn bị hỏi liền ngơ ra một lúc, rồi lắc đầu cười. Mọi người đang nhìn thấy một thế giới yên bình và an toàn, nhưng chỉ là ảo tưởng mà thôi. Còn sự tồn tại của chúng tôi chính là để duy trì ảo tưởng này, để nguy hiểm không bao giờ xuất hiện trước mặt mọi người. Tôi đã bị lời nói vừa rồi làm nghẹn lời, quay mặt lại và nghẹn họng. Khoảnh khắc tiếp theo, chỉ nghe thấy một giọng nói dồn dập, đội trưởng, Lão Trương bảo nếu anh tỉnh dậy hãy đến gặp anh ấy. Nói xong lấy ra một cái niêm phong trong suốt đưa cho Thời Tử Tấn. Còn tôi nhìn qua, chỉ thấy trong túi là một chiếc lông vũ. Chiếc lông vũ này thật sự rất đáng sợ, phát ra một loại linh hồn quỷ dị. Còn Thời Tử Tấn nhìn thấy thứ này, cơ thể căng cứng lại, trong ánh mắt tràn đầy sợ hãi và tức giận. Nhiệm vụ này vốn là tìm kiếm lưỡi hái máu, chính là sự mất thanh lọc được phát hiện gần đây. Kết quả là Tuyết Liên Đao không tìm thấy, nhưng họ đã tìm thấy một người sống sót trong nhà để xe, một cậu bé khoảng 4 hoặc 5 tuổi. Xung quanh nó có 10 mấy câu xác chết. Trang Hổ nhìn thấy đứa trẻ này, cảnh giác giảm đi một nửa, thu lại vũ khí đến gần nói bạn nhỏ đừng sợ. Các chú đến cứu cháu, đưa anh về nhà đây. Cậu bé im lặng đột nhiên ngẩng mặt lên. Chú ơi, con bị ốm rồi, chú còn đưa cháu về nhà không? Bước chân Trang Hổ dừng lại ngay lập tức, tay vô thức giơ vũ khí lên. Giây tiếp theo, chỉ thấy phía sau lưng cậu bé mọc thêm một tấc xương cánh. Nếu đã như vậy, chú cũng chết như họ đi. Sau đó, đôi cánh xương đỏ tươi đột nhiên được nâng lên cao, lập tức đâm thẳng vào ngực Trang Hổ. Mà Thời Tử Tấn nhìn đôi cánh cổ trong tay, có trí tuệ, đồng thời còn duy trì được hình dáng của một con người. Có một đôi cánh cổ kỳ lạ. Thứ này sẽ lật đổ 20 năm nghiên cứu và ghi chép về thây ma của nhân loại. Sau đó, Thời Tử Tấn đi vào văn phòng làm việc của thủ lĩnh Na Hồng Văn. Hắn cũng đưa lai lịch của cái xương này, báo cáo lại một lần cho lãnh đạo. Na Hồng Văn cũng nhíu mày nói cậu đã đánh nó trọng thương, mà nó vẫn có thể trốn thoát. Với năng lực của Thời Tử Tấn, ông ấy vẫn khá là toàn năng. Rất ít khi có con mồi nào thoát được khỏi tay cậu ấy. Huống hồ gì chỉ là một đứa trẻ bị thương nặng như một thây ma. Tôi biết rồi, Thời Tử Tấn, cậu về nghỉ ngơi một thời gian cho thật tốt đi. Tôi sẽ cử các đội khác đi tìm lại. Đây là một mối nguy hiểm lớn, phải sớm tìm hiểu khả năng và tốc độ phát triển của nó. Sau đó Na Hồng Văn lại mở miệng hỏi Thư Ngữ. Dạo này cháu với bà chủ nhà Tô thế nào rồi? Hôm nay khi ông gọi cháu đến là muốn cháu đi tìm Tô Đào nói chuyện làm ăn với cô ấy. Và ngay lúc này, Na Thư Ngữ nghe theo lời lãnh đạo tìm đến tôi. Thì ra họ muốn mua số lượng lớn lưới điện cao thế của tường ngoài Đào Dương. Nghe thấy Na Thư Ngữ vậy mà lại muốn mua thứ này, cả người tôi đều không ổn tí nào. Bởi vì tường lưới điện cũng đang ẩn trong cửa hàng, mà tôi cũng không biết chính xác như thế nào. Làm thế nào để kích hoạt một nhiệm vụ ẩn, ngoại trừ bên ngoài Đào Dương, tôi không thể lấy ra bất cứ thứ tồn tại cả. Sau đó tôi xoay hai tay ra, tôi thật sự không lừa cô. Nếu tôi có hàng trong kho, tôi đã lấy tất cả ra từ lâu rồi. Dù sao tôi cũng rất muốn đóng góp chút gì đó cho Đông Dương mà. Nghe câu trả lời của tôi, Na Thư Ngữ rất thất vọng. Không lâu sau, Sầm Thiên Kiêu và Thời Tử Tấn đi bộ bước tới. Chủ nhà Tô, chỗ cô thực sự là một sự thay đổi lớn đấy. Lúc mới vào gần như không nhận ra nữa rồi. Giây sau, Thời Tử Tấn nhìn tôi và nói, có vẻ như trong thời gian này, bà chủ Tô đã lấy được không ít lòng tin của mọi người rồi. Là tôi chân tâm đổ lấy chân tâm. Tôi hy vọng họ sống tốt, sống được tốt thì bọn họ tự nhiên cũng sẽ hy vọng Đào Dương. Còn Thời Tử Tấn lại cười khổ. Nếu một ngày nào đó một trong số họ không có lợi với cô nữa thì sao? Nghe xong tôi nhẹ nhàng trả lời, không có lợi với tôi thì có sao? Tôi vẫn phải làm việc của bà chủ cho thuê nhà, chịu trách nhiệm với bất kỳ người thuê nhà nào đến cùng. Thời thiếu tướng, không phải anh cũng vậy sao? Anh bảo vệ nhiều người như vậy, chắc chắn không phải ai trong số họ cũng tốt cả. Chẳng lẽ anh muốn vì vậy mà từ bỏ sự nghiệp của mình sao? Sau đó Thời Tử Tấn cũng hài lòng gật đầu. Bên cô còn phòng trống không? Tốt nhất là có thể ở 3 người. Đợi sau khi nhóm người thuê tiếp theo đến trả tiền thuê tháng tôi mới có đủ tiền để nâng cấp lên VIP 3. Đến lúc đó có thể mở khóa căn hộ 1 phòng 1 sảnh. Căn hộ này có thể chứa 3 người. Vậy đến lúc đó giúp tôi giữ một căn. Hồ Tử có một chị gái và 2 đứa con, đang tìm nhà để ở. Xem ra vẫn là chỗ của cô phù hợp nhất. Ngoài ra,
ngày mai chúng tôi dự định đi tiễn hổ tử. Cô có muốn đi không? Mà tôi cũng biểu thị rằng lần đưa tiễn cuối cùng của hổ tử tôi nhất định sẽ đi. Ngày hôm sau tôi đã đi xe tiên phong từ sớm. Công viên liệt sĩ Đông Dương, sau ngày tận thế đất đai, ngay cả người sống cũng không đủ để sống, chưa nói đến người chết. Người bình thường chết, về cơ bản là bị ném ra khỏi căn cứ. Chỉ có liệt sĩ như Trang Hổ mới được đặt trong hộp đen sau khi hỏa táng, đưa đến công viên liệt sĩ. Lúc này tâm trạng tôi vô cùng nặng nề. Nghe người phụ trách tang lễ thuận lại cuộc đời anh ấy. Còn chị gái của Trang Hổ, Trang Huyền, khóc mất xỉu trong đám tang. Cứ hỏi đi hỏi lại thời Tử Tấn Trang Hổ đi rồi. Cô ấy và hai đứa trẻ phải làm sao đây? Trang Hổ trước khi chưa lập gia đình, số tiền đổi lấy bằng mạng đều đưa cho Trang Huyền, chăm sóc chị gái và hai cháu trai rất tốt. Sâm Thiên Kiêu nhanh chóng tiến lên đỡ lấy, khuyên bảo căn cứ sẽ trợ cấp cho chị hàng tháng, còn có tiền an ủi, chắc chắn sẽ đảm bảo cuộc sống của chị. Các người cứ yên tâm, căn cứ nhất định sẽ không từ bỏ bất kỳ liệt sĩ nào cả, càng không bỏ rơi gia đình họ. Đến chiều, tôi cũng thuận lợi nhận được tiền thuê nhà của những người thuê nhà này, tổng cộng 55.000 đồng liên bang. Đến phần còn lại trước đó, hiện tại tổng tài sản đã đạt 100.000 đồng liên bang. Một tháng trước, tôi còn không dám tưởng tượng một ngày nào đó có thể kiếm được 100.000 đồng. Giây tiếp theo, vẫn là cắn răng dậm chân chọn nâng cấp. Chúc mừng hệ thống cho thuê của ký chủ được nâng cấp lên cấp 3, đã mở một phòng lễ, đã mở khóa cửa hàng đồ gia dụng, vui lòng chấp nhận. 4 máy hiện đều ở trạng thái điều khiển. Sau đó tôi tiện tay bổ sung hàng, dựa vào 4 cô máy này. Mỗi ngày tôi đều có 1-2 nghìn thu nhập dòng. Đột nhiên có một người đàn ông thuê nhà đến cửa hàng. Từ khi vào cửa đã nhìn tôi với ánh mắt nghi hoặc dò xét. Theo thông tin, người đàn ông này tên là Tố Hạng Bân. Người đàn ông trung niên 40 đến 50 tuổi. Ngoại trừ ánh mắt nghi ngờ, các hành xáo khác cũng được xem là lịch sự. Sau đó ông ấy ngập ngừng hỏi: "Xin hỏi cha cô là Tô Kiến Minh phải không?" Cô rất giống con gái của một người bạn của tôi. Nghe cái tên quen thuộc này, tôi cũng bị đóng băng ngay lập tức. Sau đó tôi nhàn nhạt trả lời không phải. Tôi là trẻ mồ côi. Cũng đúng, nếu là con gái nhỏ của Tô Kiến Minh, tại sao ông ấy lại lo lắng về việc con trai lớn của mình kết hôn, không có chỗ ở? Nhưng lúc này tâm trạng của tôi lại không được tốt lắm. Sao lại đưa bạn của Tô Kiến Minh vào đây rồi? Có lẽ một thời gian nữa, ông bố khốn nạn của tôi sẽ phát hiện ra mất. Vào buổi chiều, Thời Tử Tấn dẫn Trang Huyền đến quận Đào Dương. Còn tôi lại tiến lên an ủi cô ấy và nói: "Sau này chị cứ ở Đào Dương này suốt thật tốt. Chỉ cần con Đào Dương, chị và con chị đều có thể sống một cuộc sống yên bình. Tối nay về nhà dọn dẹp đi, ngày mai chuyển đến đây." Còn Thời Tử Tấn liền mang đến cho tôi một tin tức gây sốc. Đông Dương gần đây có thể đã có thây ma xâm nhập vào. Mặc dù chỉ là có thể có khả năng, cô cũng phải cẩn thận. Có thể không ra ngoài thì đừng ra ngoài. Thây ma không có nhiều biến khác nhau về ngoại hình so với con người, ngụy trang như một đứa trẻ 4 tuổi. Nếu cô thấy nó, cô không được hoảng sợ, không thể tỏ ra sợ hãi. Thây ma này có trí tuệ, nếu cô càng tỏ ra sợ hãi, nó sẽ nghĩ cô chê bai nó, cảm xúc của nó sẽ mất kiểm soát và nó sẽ giết người. Sau này, tôi sẽ rất bận rộn, chắc cũng không về được. Tôi sẽ để lại người để bảo vệ cho mọi người ở Đào Dương. Nếu có tình huống, tôi cũng sẽ đến nhanh nhất. Cảm giác an toàn lúc này cũng tăng lên rất nhiều, nỗi sợ hãi trong lòng cũng tan biến. Vẫn là có chỗ dựa lớn mạnh, thì cái mạng nhỏ này cũng có thêm một phần bảo đảm. Nhưng mấy ngày của Nhiên đã xảy ra chuyện. Cảnh sát và quân đội đã liên lạc với tôi cùng lúc. Tôi có một người thuê nhà đã chết, muốn tôi đến xác nhận, mà tôi cũng nhận ra đó là hai người khách thuê nhà của tôi. Một cặp anh em trông giống như bị cái gì đó đâm thủng. Dưới chân có một chiếc lông vũ màu đỏ tươi. Sau đó tôi nghi hoặc vào Thời Tử Tấn. Lần trước anh cũng là bị con zombie tiến hóa này làm bị thương. Tôi nhìn thấy chiếc lông vũ bên cạnh đầu. Quả đào đồng kết rồi, đỏ hơn cả cái lần trước nhìn thấy trong túi kín. Lúc này mặt của Thời Tử Tấn lập tức trở nên nghiêm túc. Dựa theo nghiên cứu của họ về chiếc lông vũ lần trước, xác sống này là dùng máu thịt người để nuôi dưỡng chúng. Lông vũ càng đỏ, có nghĩa là nó đã giết nhiều người hơn trong thời gian gần đây. Tuần tới, vũ trang của căn cứ Đông Dương cũng ngày càng nghiêm ngặt. Phó chỉ huy quân phòng vệ thành phố Bùi Đông đã vào Đông Dương đến đây để theo dõi thây ma. Thời Tử Tấn nói cô ấy đứng gác cả ngày lẫn đêm, tìm dấu vết của thây ma biến dị trên đài cao. Mắt sắp chảy máu luôn rồi. Còn tôi lại nghi ngờ nói, liệu cô ấy có thể nhìn rõ từng con hẻm lớn ngõ nhỏ ở Đông Dương chứ? Ai nói không được. Sức mạnh của cô ấy là thiên nhãn, gọi là ưng nhãn. Chỉ cần có đủ tầm nhìn, cô ấy đều có thể nhìn thấy mọi ngóc ngách trong tầm nhìn của mình. Đúng rồi, lần trước Na bây giờ cô có tường lưới điện rồi chứ? Căn cứ Đông Dương có thể xâm nhập vào thây ma, nguyên nhân lớn là do sự bảo vệ của bên ngoài không được thực hiện tốt. Không có lưới điện cao thể như Đào Dương. Tôi cũng muốn các vật phẩm phòng thủ khác, nhưng cái cửa hàng ẩn đó, nhiệm vụ ẩn không thể bắt đầu. Mà lúc này tôi cũng có linh cảm xấu về những dấu hiệu này. Đông Dương vội vàng xây tường như vậy, chắc không chỉ là nguyên nhân của thây ma đột biến kia đâu nhỉ. Lúc này Thời Tử Tấn cũng không giấu giếm nữa. 2-3 năm này, ước tính sẽ có một cuộc tiến hóa zombie quy mô lớn. Xác sống tiến hóa đều rất nguy hiểm. Nếu không có sự bảo vệ của bức tường điện, chúng rất có khả năng tấn công căn cứ. Đến lúc đó Đông Dương sẽ phải vào địa ngục nhân gian. Tôi đã 18 tuổi rồi, gần như là nhìn Đông Dương từng bước trưởng thành thành lập. Mặc dù nó không hoàn hảo, một số nơi vẫn còn hỗn loạn và tối tăm, nhưng ít nhất vẫn giữ cho những người sống bên trong tránh xa xác sống, là bình minh duy nhất của ngày tận thế này cho nhân loại. Thật khó tưởng tượng khi nó biến thành thiên đường thây ma sẽ như thế nào. Nhiệm vụ ẩn này rốt cuộc là gì? Nếu như Đông Dương nếu là địa bàn của tôi,
Chỉ cần động ngón tay thì đã có thể hoàn thành việc nâng cấp phòng thủ này rồi. Nghĩ đến đây, tim tôi bỗng nhiên chuyển động. Trong lĩnh vực của mình, có điều gì tôi không thể làm. Nhiệm vụ ẩn đó căn bản không phải gửi cho tôi phải rời khỏi Đào Dương mới có thể kích hoạt nhiệm vụ ẩn này. Thế là tôi liền mặt dày nói, bên anh có người thích hợp làm vệ sĩ cho tôi không? Tôi có thể trả thù lao. Sau này người của anh đến tôi miễn phí hoàn toàn cho các anh. Muốn ở bao lâu tùy thích thì cứ ở. Thời Tử Tấn cũng không nói hai lời liền đồng ý ngay. Ngày hôm sau, vệ sĩ đến nhà. Theo thông tin về anh ta mà Thời Tử Tấn đưa người đến tên là Quan Tử Ninh. Tên sức mạnh dị năng của cô ấy được gọi là sói mòn, một loại năng lực tâm linh, có thể xâm nhập vào cơ thể và não của kẻ thù, dẫn đến suy nghĩ hỗn loạn và chậm chạp. Có thể tăng thời gian rút lui và cứu hộ của đồng đội. Đặc biệt phù hợp với yêu cầu của tôi. Đánh không được thì chạy, tuyệt đối không cố giành giật. Chỉ cần cho tôi đủ thời gian. Sau đó sử dụng chức năng truyền của hệ thống, hoàn toàn có thể thoát khỏi Đào Dương mà không hề hấn gì. Mặc dù bản thân tôi rất hài lòng, nhưng Quan Tử Ninh có vẻ không hài lòng với vị chủ nhân như tôi cho lắm. Thời thiếu tướng sắp xếp tôi tới, nhưng phải nói trước tôi chỉ bảo vệ cô tối đa 3 tháng thôi. Sau 3 tháng tôi sẽ trở về đội. Tôi không muốn sức mạnh của mình bị mài một ở đây. Sau đó tôi giận dữ hét vào mặt cô ấy. Chỗ của tôi thì sao hả? Đến đây là khiến tài năng của cô bị mai một ư? Nếu cô đã nghĩ như vậy thì mau quay về đi. Tôi không giữ cô nổi. Quan Tử Ninh không ngờ thái độ của tôi lại cứng rắn như vậy. Qua một thời gian cũng chỉ biết đứng yên tại chỗ. Vốn dĩ muốn làm một người phô trương vũ lực, đe dọa cô bé bình thường này một chút. Không ngờ lại bị đối phương dọa trước. Một ngày sau khi mở khóa phòng ngủ đôi, em gái của Thời Tử Tấn, Thời Tử Nguyết, đột nhiên tìm đến tôi. Ở đây có phòng cho thuê với giá thuê hàng tháng và chỉ không giới hạn số lượng người thuê nhà không? Nghe xong tôi lắc đầu tạm thời còn chưa có. Sau này có thể đợi chị nâng cấp bên này có thể sẽ mở được khóa phòng ở chế độ ký túc xá nhiều người. Bây giờ một phòng tối đa là 2 người thôi. Nghe tôi nói xong, Thời Tử Nguyệt thở dài nói, một số bạn học của em gặp chút khó khăn khi ở nhà. Cả nhà 4 người họ đều sống trong ký túc xá, thậm chí không có nhà vệ sinh riêng biệt. Mỗi ngày đi vệ sinh phải xếp hàng rất lâu. Hơn nữa nhà cô ấy còn có là 2 cô con gái. Trong ký túc xá thường có tên biến thái. Mà tôi nghe xong thì là vẻ mặt buồn bã. Phụ nữ luôn gặp khó khăn trong những ngày tận thế. Rốt cuộc thì vẫn không có quy tắc trật tự sau khi đây cũng là bài kiểm tra kỹ năng sinh tồn của cá nhân. Xem ra phải tăng tốc độ nâng cấp cải tạo hệ thống để cho phụ nữ có thêm khả năng giúp đỡ những người bị bỏ rơi. Sau đó tôi và Tử Nguyệt đến trung tâm mua sắm mua đồ dùng hàng ngày. Đột nhiên phía sau truyền đến một giọng nói đào đào. Mà tôi khi nghe thấy giọng nói này, tim liền đập thình thịch. Quả nhiên, giây tiếp theo, đã có một phụ nữ trung niên chạy tới. Mấy ngày nay con đã ở đâu? Con biết không? Chị gái con đã thay con gia nhập đội tiên phong. Xem như là mẹ sinh con đấy. Chỉ cần con chịu quay lại, phòng của chị gái con sẽ cho con ở. Trước đây là mẹ thiên vị, mẹ không chăm sóc tốt cho con. Con tha thứ cho mẹ có được không? Nghe xong, tôi cười lạnh. Về đi thay cho Giang Cẩm Vi sao? Bà căn bản không nhận ra mình đã sai. Bà cũng không nghĩ rằng là bản thân mình đã. Bà chỉ muốn làm tôi mềm lòng thôi. Sau đó quay về đổi mạng cho Giang Cẩm Vi. Mà từ đầu đến cuối cũng không quan tâm đến sự sống chết của tôi. Trong lòng Lý Liên Dung, tôi dám nói chuyện với bà ta như vậy. Chắc là đã vô một người đàn ông giàu có và quyền lực. Lần trước mình nghe người ta nói nó với vài người tiên phong. Tên nào là tên nó dựa vào vậy? Có quân hàm không? Quyền lực lớn hay không? Mà Thời Tử Nguyệt ở bên cạnh cũng nghe hiểu ra rồi. Sau đó cô ấy giận dữ hướng Lý Liên Dung hét lên. Chị Đào Tử của tôi không dựa vào đàn ông. Rất nhiều đàn ông muốn kết giao với chị ấy, còn không thể tiếp cận được đâu. Anh trai tôi là thiếu tướng, con phải cầu xin chị ấy cho một căn phòng bạn không phải là người của cùng một thế giới. Sau này đừng tới làm phiền chị ấy nữa. Lời nói này lượng thông tin quá lớn rồi. Lý Liên Dung bị kinh ngạc đứng tại chỗ. Con gái bị Min đuổi ra khỏi nhà mấy ngày trước. Không chỉ tìm được một người đàn ông có cấp bậc, còn có nhà riêng. Nghe giọng điệu dường như còn nhiều hơn một can. Mà tôi cũng không để ý đến Lý Liên Dung, kéo Tử Nguyệt trở về quận Đông Dương. Lúc này tôi có đủ loại cảm xúc. Tử Nguyệt ở bên cạnh dường như đã quan sát được tất cả những điều này. Chị Đào Tử đừng buồn. Sau này em và anh trai sẽ là người nhà của chị. Khóe mắt tôi nóng lên trong nháy mắt, giống như có cảm xúc gì đó đang vỡ oa. Thời Tử Tấn mang đến 2 người lạ, sau đó mỉm cười chào khách thuê mới. Đó chính là anh em sinh đôi của phòng đôi, Đại Châu và Tiểu Châu. Anh trai tên là Châu Hải, em trai tên là Châu Dương. Hai anh em sinh đôi trông giống hệt nhau, hầu như không thể phân biệt. Còn tôi tò mò hỏi, sức mạnh của họ là gì? Hai người họ hợp sức cùng nhau có thể xé tỏa không gian trong một phạm sáu nhất định, đưa chúng ta đến nơi khác. Rất thích hợp cách đánh không được thì chạy. Còn tôi thì tỏ ra rất ngưỡng mộ. Người ta nói 18 tuổi là thời điểm quan trọng. Năm nay có thể thức tỉnh thì là thành công rồi. Không thức tỉnh được là cả đời này sẽ chỉ là người bình thường. Thôi đi, bản thân cũng không thể quá tham lam. Dù sao bây giờ đã có hệ thống cho thuê. Sau đó tôi tò mò nhìn về phía Thời Tử Tấn. Vậy năng lực của anh là gì? Mà Thời Tử Tấn lại nhìn tôi trong 2 giây. Chuyện này liên quan đến bí mật quân sự. Nếu cô muốn biết. Sau khi nghe xong phải ký thỏa thuận bảo mật. Nghe xong, tôi vội vàng ngắt lời anh ta. Vậy thì bỏ đi, tôi chỉ là một người dân bình thường thôi. Đúng rồi, tôi đã xây thêm 2 phòng nữa. 1 phòng đôi, 1 phòng đơn. Anh xem thử cái nào cho hai anh em đó. Sau khi thảo luận với anh ta, phòng đơn dành cho người đồng đội chữa bệnh, tên là Giản Khai Vũ trông hơi mọt sách. Đừng tưởng giữa một đám người cao lớn, anh ta chỉ là một người nhỏ con. Ra chiến trường anh ta sẽ lập tức biến thành dã thú. Phòng đôi được sắp xếp cho các xạ thủ trong đội. Không qua bao la, người của Thời Tử Tấn đã sắp xếp xong rồi. Còn tôi cũng đã nhận được 25.000 đồng liên bang. Giây tiếp theo lập tức mở rộng 5 phòng đôi tại chỗ. 2 phòng đơn đều được trang trí theo tiêu chuẩn. Thêm 10.000 đồng liên bang nữa, các phòng mới cũng được mở.
chế độ cho thuê hàng tháng. Ngay khi tôi đang bắt đầu việc kinh doanh của mình một cách thịnh vượng, thì bên phía Thời Tử Tấn đi vào với vẻ mặt căng thẳng. Chỉ thấy trong tay anh ấy cầm linh hồn và báo cáo nghiên cứu. Theo báo cáo mới nhất, có thể sẽ mất bao lâu để cơn sốt tiến hóa zombie mới xuất hiện. Nói không chừng, cơn cuồng loạn mới còn tồi tệ hơn dự kiến. Nhưng điều tôi không ngờ là tôi đã trở thành vị cứu tinh lần này. Trong ngày tận thế này, vùng an toàn tôi tạo ra cũng có rất nhiều tin đồn. Điều này cũng thu hút sự chú ý của cấp cao liên bang. Chẳng bao lâu sau đã có người thuê mới đến nhà. Na Thư Ngữ là theo lệnh quân đội đến quận Đào Dương làm khách thuê nhà để điều tra tình hình. Cô ấy vốn dĩ tương đối kháng cự, nhưng ông của cô ấy là một lãnh đạo lâu năm của căn cứ Đông Dương. Sau đó dưới ánh mắt nghiêm khắc của ông nội, phải kéo hành lý về nhà mới để báo cáo. Lúc này cửa lớn đã tụ tập đến 6-7 người. Những người này đều không tìm thấy nhà phù hợp, hoặc thậm chí không thể tìm thấy một ngôi nhà có thể ở được. Bây giờ có thể đến một ngôi nhà đẹp như ở Đào Dương, trong lòng đều đã rất vui rồi. Còn Na Thư Ngữ chỉ yên lặng không nói chuyện. Trong lòng lại nghĩ, những người này trông cũng khá đàng hoàng, chắc chắn cũng có thu nhập tốt. Ngay cả bọn họ ở Đông Dương cũng không tìm được nhà ở. Có thể thấy điều kiện sống của người khác như thế nào. Đất ở Đông Dương thực sự quá bão hòa, quản lý cũng rất hỗn loạn. Vậy Đào Dương này xem như một công cụ để giảm bớt căng thẳng sử dụng đất ở Đông Dương cũng là một cách tốt. Sau khi vào sảnh, Na Thư Ngữ đánh giá đầu tiên là khá sạch sẽ. Ghế sofa mới, bàn trà thủy tinh, thậm chí còn có một chiếc TV LCD màn hình lớn. Khoảnh khắc tiếp theo trong lòng cô ấy liền tự nhủ, chủ nhà này tìm đồ nội thất, đồ gia dụng mới ở đâu vậy? Sau khi tận thế đến, rất nhiều ngành công nghiệp nhẹ đã ngừng sản xuất. 20 năm sau càng khó có thể nhìn thấy sản phẩm mới. Mà giây tiếp theo, tôi đã xuất hiện trước mặt họ. Chào mừng mọi người, tôi là Tô Đào, chủ nhà của Đào Dương. Đây là hợp đồng cho thuê nhà, mọi người có thể xem trước. Na Thư Ngữ nhìn sơ qua bản trong lòng lập tức sợ hãi. Rõ ràng là cô ấy hơi bối rối. Không phải ông nội nói nền tảng chủ nhân của Đào Dương có rất mạnh sao? Nhưng không ngờ chủ nhà trước mắt chỉ là một cô bé. Sau đó tôi đưa họ đi tham quan Đông Dương một chút, giới thiệu một chút trước với mọi người. Khu vực này là khu giải trí công cộng, mọi người có thể giao lưu học tập thân thiện ở đây. Ở đây còn có một máy uống nước, cũng có thể uống miễn phí. Nghe xong Na Thư Ngữ đứng yên tại chỗ. Tài nguyên nước bị gián đoạn sau khi tận thế. Nguồn nước hiện có đang dần bị ô nhiễm. Hiện nay giá nước uống vẫn còn cao, nước chiếm phần lớn chi phí gia đình. Nước uống đắt tiền và khan hiếm. Ở Triều Dương lại trực tiếp được miễn phí sao? Sau đó tôi lại đưa họ đến một máy ăn sáng. Bên này là một máy ăn sáng, giá trung bình mỗi đơn là 30 đồng liên bang. Mỗi ngày chỉ giới hạn 10 phần. Có nhu cầu có thể tự mua. Na Thư Ngữ nhìn thấy máy ăn sáng này, lúc đó gần như không biết nên nói gì. Thức ăn trong máy ăn sáng này vẫn tương đối phong phú. Thịnh soạn, bánh mì bơ, không có thực phẩm nhân tạo nào cả. Cô ấy rất hiểu điều kiện sống của những người đứng đầu ở Đông Dương. Ông nội cô ấy là một vị lãnh đạo hiếm khi được tiếp cận với thực phẩm thời tiền tận thế. Sau đó Na Thư Ngữ cầm thẻ phòng của mình, nhìn cảnh tượng trước mắt, trong lòng thầm nghĩ, Đào Dương này dường như rất giống trước ngày tận thế, nhưng có tình người hơn trước nhiều. Vài ngày sau, Thời Tấn về khu vực trụ sở, báo cáo tình hình gần đây của Đông Dương. Na Hồng Văn nhìn thấy Thời Tấn có hơi thở khác thường, cũng cau mày, lần này tác dụng phụ hơi lớn. Thứ này khó đối phó lắm phải không? Thời Tử Tấn nói dị năng của người đó là oán hồn, đến tối thì biến mất. Không biết có phải là có nhiều người đang trong tâm trạng bực bội hay không? Sau khi dính máu của nó, tôi đã nhận được những mảnh ký ức của nhiều người, quá lộn xộn để tiêu hóa. Qua vài ngày, tôi có thể tiêu hóa trí nhớ và sức mạnh của nó thì sẽ Na Hồng Văn thâu một hơi yên tâm. Không có hại đáng kể với cậu là tốt rồi. Lưu vật liệu xây dựng mà cậu mang tôi đã để Bùi Đông đi nhận rồi. Sau khi sắp xếp xong, tuần này có thể bắt đầu phải mất chút thời gian để xây dựng bức tường. Trong thời gian này rất có thể bị zombie tấn công lén lút. Bị zombie tấn công chắc là không thể tránh khỏi rồi. Ngoài ra, thuốc và thiết bị y tế cũng rất cần thiết. Khi thây ma tăng lên, thương vong của chúng ta cũng sẽ tăng lên. Sức mạnh chữa bệnh quá hiếm. Sau đó Na Hồng Văn đưa mấy người Thời Tử Tấn vào khu vực nghiên cứu bí mật cấp 1. Khoảnh khắc Thời Tử Tấn cuối cùng cũng nhìn thấy cậu bé cốt sực đang nhắm mắt. Nhà nghiên cứu giải thích, chúng tôi đưa nó vào giấc ngủ sâu, ngừng mọi khả năng phát triển và hoạt động. Nếu không thì với sức mạnh hủy có thể đã phá hủy phòng thí nghiệm của tôi. Trên đường về, tâm trí Thời Tử Tấn tràn ngập suy nghĩ về nhiệm vụ gian khổ tiếp theo. Không chỉ phải tìm vật liệu xây dựng, tìm thuốc và thiết bị y tế, mà còn phải đưa củ về trồng cốt sực này. Về đến Đào Dương đã hơn 10 giờ rồi, nhìn thấy Thời Tử Tấn giống như đã biến thành một người khác. Thực ra trong trận chiến với xác sống này, tôi cũng rất sẵn lòng đóng góp một số sức lực, nhưng bất đắc dĩ là chính mình cũng không có thức tỉnh dị năng, chỉ có thể làm một số công việc vận chuyển. Tôi luôn muốn xây dựng một bệnh viện nhỏ. Như vậy có thể giúp người bị thương hoặc tạm thời đảm bảo an toàn cho người bị thương. Nhưng ở quận Đông Dương, sức mạnh của hệ thống chữa bệnh rất ít. Sức mạnh chữa bệnh không được kiểm soát bởi quân khu. Tất cả đều tập trung ở thành phố ngầm Đông Dương. Trong vương quốc ngầm này, được quản lý bởi một người có dị năng tên là Cố Minh Trì. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy anh ta, mà hắn cũng trực tiếp đề ra điều kiện trao đổi. Tôi biết Đào Dương của các cô không thiếu nước. Bây giờ mùa hè nóng nực, khắp nơi đều thiếu nước. Cô cung cấp nước cho quận phía đông của chúng tôi 1 năm. Tôi sẽ để dị năng chữa bệnh đi đến đó 1 năm sử dụng nước có thể giới hạn 50 tấn mỗi tháng.
anh tự cho người đến lấy. Ngoài ra, ngươi phải để cho một dị năng làm bác sĩ cho Đào Dương chúng tôi đồng thời phải đảm bảo gọi là có mặt ngay. Còn bên tớ lúc này đã xây một phòng chứa nước và một phòng khám tạm thời chỉ trong một đêm. Tôi mơ ước chờ đến khi tôi có thực lực, tôi sẽ xây một phòng khám lớn hơn. Như vậy có thể giảm bớt áp lực y tế của Đông Dương. Ngày hôm sau tôi vừa thức dậy đã nhìn thấy Thời Tử Tấn gửi cho tôi một bức ảnh của phòng khám. Giây tiếp theo, Thời Tử Tấn xông vào tìm đến tôi. Bác sĩ mà phòng khám của cô thuê có phải là người dưới trướng Cố Minh Trì không? Làm thế nào mà cô liên lạc được? Chỉ có 2 siêu cường ở quận Đông xứng đáng với danh tiếng của họ. Một là anh ấy, 2 chính là Cố Minh Trì. Gan của cô cũng to đấy. Ngay cả Cố Minh Trì mà cô cũng bàn chuyện làm ăn được. Tôi không biết hai người đã gặp nhau chưa, nhưng tôi phải nhắc nhở cô chỉ là người bình thường. Nhưng với năng lực của hắn chỉ cần nhìn cô một cái, cô sẽ bị bắn tung tóe máu, hoặc là tự hại mình chết, hoặc là bị giết bởi những kẻ mất kiểm soát khác. Nghe xong tôi nhìn anh ta với vẻ mặt nghi hoặc. Dị năng gì mà chỉ cần nhìn cũng có thể giết người? Sức mạnh của hắn là mất sợ hãi, có thể huy động nỗi sợ hãi lớn nhất trong lòng con người, để nỗi sợ hãi chiếm lấy bộ não của cô, lấy đi lý trí của cô. Tôi và anh ta cũng chỉ là quan hệ hợp tác đơn giản thôi. Tôi cung cấp nước cho anh ta 1 năm, anh ấy cho tôi mượn dị năng chữa bệnh dùng 1 năm. Ánh mắt của Thời Tử Tấn có chút phức tạp. Cô có biết giá trị của nước không? Bây giờ thiếu nước ở khắp mọi nơi. Chưa đầy 1 tháng nước có thể vượt qua trở thành nhu cầu sinh tồn số 1. Đến lúc đó 1 ly nước cũng có thể mua được sức lao động. Đến chỗ cô nói gì thì chính là như vậy. Tôi không có thực lực mạnh mẽ như các anh. Đó là tất cả những gì tôi có. Cần tôi sẽ cho. Cũng coi như là tôi góp sức. Nhưng cũng xin các anh hiểu cho tôi muốn một bác sĩ giỏi, muốn xây bệnh viện. Hơn 10 giờ tối, tôi nhận được cuộc gọi của Bùi Đông. Thiếu tướng Thời đã nói với tôi rồi, cô muốn làm thì cứ làm đi, nhưng không được gặp anh ta. Tôi sẽ gửi cho cô một con quân khuyển, khứu giác của nó cũng đã quá trình huấn luyện, rất quen thuộc với hơi thở của Cố Minh Trì. Một khi hắn đến gần trong vòng 100 mét sẽ sủa lên. Sau bữa tối, Bùi Đông liền phái người lái xe đưa chó tới. Con chó lớn nhìn xung quanh, ánh mắt cảnh giác. Người đến, đưa dây kéo vào tay tôi. Bây giờ đem quân khuyển số 036 giao cho cô. Còn tôi thì đang rất ngạc nhiên, ngồi xổm xuống và xoa đầu con chó lớn, hỏi nó bình thường ăn gì. Thịt sống được không? Thịt sống cũng được, chỉ là chi phí hơi cao. Dù sao trong ngày tận thế, thực phẩm tương đối khan hiếm. Bây giờ tôi chỉ có thể cầu nguyện sau khi cửa hàng thực phẩm được nâng cấp, có thể có những thứ như thức ăn cho thú cưng, chuyển tiếp. Sau đó tôi nhanh chóng mở hệ thống cửa hàng thực phẩm, đã chi 100.000 đồng lên bang, nâng cấp cửa hàng thực phẩm lên cấp 2. Sau đó khu vực cửa hàng trở nên nhiều khu vực thú cưng. Bên trong có 2 loại máy. Một là máy tự phục vụ thức ăn cho thú cưng, một là máy bán đồ hộp cho thú cưng. Giây tiếp theo, tôi đã mua lại tất cả với giá 6.000 đồng. Với sự xuất hiện của bác sĩ cao cấp, bệnh viện ở Đào Dương cũng chính thức mở cửa cho công chúng. Tôi cần nhân tài ngay bây giờ, cần một người có sức mạnh. Hy vọng một ngày nào đó có được những người tài năng như bác sĩ cao cấp. Không phải vì giao dịch hay kinh doanh, mà là người ta chủ động đến. Tôi đào dân đến một đầu máy móc, nói qua một lần cách xử sự. Nói anh đến đây ở 5 ngày. Tất cả các bữa ăn đều được miễn phí. Tôi đã cấp quyền sử dụng cho anh. Anh có thể chọn suất ăn bằng cách nhận dạng vân tay khi sử dụng máy. Ngoài ra còn có 3 chai đồ uống có đá miễn phí mỗi ngày. Nếu không đủ, bên này còn có một máy làm đá, đến máy uống nước để lấy nước miễn phí. Sau đó tự thêm đá là được. Đúng rồi, phòng khám cũng có máy uống nước. Nghe qua phần giới thiệu của Trung Cao Nghĩa đã bị sốc. Đến bây giờ mới bình tĩnh lại được. Đồ ăn thức uống ở Đào Dương đều là tiêu chuẩn thời tiền tận thế. Hắn phải làm quen. Giới thiệu đến cuối cùng, Tô Đào đột nhiên hỏi bác sĩ Trung, có món ăn nào anh thích nhất không? Có lẽ cô ấy có thể cân nhắc việc bổ sung thêm máy móc cho căng tin. Ngoại trừ đồ dùng cho thú cưng, vẫn chưa mua thêm máy nào khác cả. Trung Cao Nghĩa nói không có. Tôi không đòi hỏi, có thể ăn là được. Tô Đào kiểm tra cửa hàng thực phẩm, hỏi trực tiếp bia, rượu hay trà, hoặc một món tráng miệng ngọt nào đó. Sau khi hỏi xong câu đó, mắt hai đứa trẻ Thần Hy, Thần Dương đều sáng lên. Kẹo tráng miệng có không? Mắt hai đứa trẻ đã lấp lánh lên luôn rồi. Tô Đào cười ngày mai sẽ có. Trang Huyền trừng mắt nhìn hai đứa hai con mèo tham ăn. Nghe thấy chữ mèo này, hai con mèo đen chắn, còn cho rằng đang nói chúng nó. Không phải bác sĩ Trung trả lời. Mọi người nhìn thấy cảnh này đều cười ha hả, làm cho con mèo trắng sợ hãi, trốn vào giữa hai chân của Tô Đào. Bởi vì phần lớn các bác sĩ đã đến. Bà nội Sầm tự nấu ăn, đặc biệt xào 3 món chay. Lâu rồi chưa thấy màu xanh lá cây. Mọi người thấy 3 món chay tươi, mắt không rời khỏi chúng. Bà Sầm cởi tạp dề ra, nói mấy ngày nay thiếu nước. Bên kia đồn điền có thương hiệu giảm sản lượng rất nhiều cây giống vừa trồng, không lâu sau đã bị chết khô hết rồi. Chỉ có 3 món này thôi, điểm đóng góp tốn gấp 3 lần trước đó. Ăn lần này, lần sau còn không biết có thể mua được hay không. Nói xong, lại hướng về phía bác sĩ Trung nói bác sĩ Trung cứ ăn miệng đang nhai cơm gà thái lựu. Trong tay có nước đá và kem, trước mắt còn có 3 loại rau xanh bổ dưỡng. Năm mới cũng chưa chắc được ăn ngon như vậy. Một bữa ăn, đã cảm thấy dạ dày của mình đã trải sự giàu có khôn cùng, không thể hấp thụ được nữa rồi. Tô Đào cũng ăn rất vui vẻ, đặc biệt là 3 loại rau quả tươi. Cô ấy ghen tị, cũng muốn làm đồn điền ở Đào Dương, đảm bảo bữa ăn có rau tươi, nhưng cũng chỉ giới hạn ở suy nghĩ. Không có đất, không có người, không có kỹ thuật trồng trọt. Ngủ sớm đi vậy, trong mơ cái gì cũng có. Sáng sớm hôm sau, Trang Huyền nóng lòng muốn đón ánh bình minh để xem rõ khuôn mặt của mình. Tô Đào phải giúp chị ấy tiếp đón những khách thuê nhà mới. Lần này có 10 người ở lại, 3 phòng giường đôi, 4 phòng đơn. Quá trình nhận phòng diễn ra suôn sẻ, đã giúp cô ấy kiếm được 85.000 đồng liên bang. Chiếc ví nhỏ lại phồng lên, nhưng có một người phụ nữ ở phòng đôi.
tên là Lam Linh Linh. Dạo gần đây sắc mặt không được tốt lắm. Người đàn ông thuê nhà ở chung chắc là bạn trai của cô ấy. Trên đường đi rất tức giận, cũng không thấy sắc mặt hắn dịu đi chút nào. Tô Đào liền hỏi anh ta có gì không hài lòng hay sao? Không hài lòng, có thể trả lại phòng thuê ngay bây giờ không sao đâu. Lam Linh Linh không vui nói, tôi không có gì không hài lòng với Đào Dương của các bạn. Chủ yếu là anh ta nói thứ anh ta thuê được là một phòng ngủ, một phòng khách. Kết quả trên đường đến tôi mới biết là hắn dỗ dành tôi để lừa tôi đến đây. Lời này bị cô ấy nói ra trước công chúng. Người đàn ông đột nhiên đỏ mặt. Tô Đào cũng rất không nói nên lời, nên đã xác nhận thêm lần nữa. Cho nên phòng này hai người có còn muốn thuê nữa không? Người đàn ông do dự rồi nói, sau này nếu có một phòng ngủ và một phòng khách, cô có thể cho chúng tôi thuê không? Tô Đào nói không thể đảm bảo nhất định có phòng trống. Đổi phòng thuê cũng không đảm bảo thời gian. Lam Linh Linh đã tát người đàn ông đó ngay tại chỗ. Đàn ông các người đều giống nhau. Người trước đây cũng lừa tôi như vậy. Lời nói nghe đều rất hay. Cái gì mà chỉ cần tôi đồng ý thì có thể sống Đào Dương. Cuối cùng thì sao chứ? Cái gì cũng không có. Anh cũng vậy. Tôi vốn dĩ đang rất vui vẻ. Đến nơi mới biết anh cho tôi ở phòng đôi. Phòng đôi còn không có phòng khách. Ban công nhỏ như vậy, cả hai đều không thể đứng cùng nhau được. Tôi phải dùng chung máy giặt và máy sấy với người khác. Nhìn thấy ngọn lửa ngày càng lớn, Tô Đào nhanh chóng rút ra hợp đồng thuê nhà của hai người. Hay là hai người về trước, thảo luận xong rồi hãy quay lại. Không vội ký kết. Không ngờ Lam Linh Linh lại ký thỏa thuận ở phòng đôi. Ở phòng đôi dù sao cũng tốt hơn là về nhà ở với người thân. Tôi chỉ đang tức giận, đàn ông đều không đáng tin cậy, chỉ biết dùng một cái miệng để lừa vợ. Cuối cùng vẫn đã chấp nhận ký. Hai người, một người thì mắng, một người thì yên lặng cúi đầu lấy hành lý rồi vào nhà. Tô Đào lắc đầu, cũng không muốn quan tâm nhiều. Đừng làm phiền những người thuê nhà khác là được. Đưa tất cả người thuê mới về phòng. Tô Đào đã đến phòng khám. Chỉ tiếc là bác sĩ trung y điều trị quá nhanh rồi. Khi cô ấy tới nơi, khuôn mặt của Trang Huyền đã hồi phò cười lên, còn có thể nhìn thấy lúm đồng tiền lúc trước, trắng trẻo, dịu dàng. Tô Đào cũng rất kinh ngạc, dùng tay sờ cảm nhận. Trang Huyền nhà tôi khôi phục lại rồi. Cái mặt nhỏ nhắn của Trang Huyền bị cô ấy sờ sờ. Trang Huyền là đã khóc một lần rồi. Đó gọi là giọt nước mắt biết ơn. Chỉ mất chưa đến 10 phút để khôi phục. Quá thần kỳ rồi. Cảm ơn bác sĩ nhiều. Bà chủ cũng cảm ơn cô rất nhiều. Các người đều là ân nhân của Trang Huyền. Thần Hy ôm Tô Đào, xong lại chạy đến trước mặt Trăn Quà Nghĩa, do dự một chút, đưa tay nhỏ ra nhẹ nhàng ôm hắn. Cảm ơn chú Trung. Tấm lòng của đứa trẻ quá nhiệt tình và chân thành đã làm tan chảy trái tim của Trung Cao Nghĩa rồi. Hắn mơ màng nhìn thấy đứa con gái bướng bỉnh, dường như lại là một giấc mơ đẹp. Sau đó, Tô Đào đã thỏa thuận với anh ta về các vấn đề điều trị y tế của Đào Dương. Hàng ngày từ 9 giờ sáng đến 8 giờ tối, buổi trưa có 2 tiếng nghỉ ngơi. Nếu có bệnh nhân khó, nhớ kịp thời thông báo cho Trang Huyền, đừng tự mình gánh lấy. Anh chính là một bác sĩ, chữa bệnh, khám bệnh là việc khác của chúng tôi lo cho anh. Trung Cao Nghĩa vẫn là lần đầu tiên nghe được loại lời này. Trước đây ở Đông Dương, mặc dù cũng có Cố lão đại ủng hộ hắn, nhưng những xung đột giữa bác sĩ và bệnh nhân, chỉ cần không có ai chết, vẫn phải tự mình gánh vác. Anh ấy gật đầu cảm ơn. Nhưng phải nói trước, tôi chỉ điều trị những thứ như chấn thương, tổn thương nội tạng, các bệnh chấn thương như cắt cụt chi, không chữa được các bệnh như virus, sáu khuẩn, nhiễm trùng. Cô có thể hiểu tôi là một người thợ sửa nhà. Chỗ nào thiếu hỏng thì sửa chỗ đó. Nếu nhà bị bẩn, có dán chuột hoặc người xấu vào, thì tôi không thể làm gì được. Tô Đào nói tôi hiểu, tôi cũng nói với anh trước. Và có những người thuê nhà cần phải thông qua sàng lọc của chúng tôi, xác định xem bên này anh có thể chữa được mới không, để mọi người đến tìm anh. Bác sĩ Trung Cao Nghĩa thở phào nhẹ nhõm vậy thì trước đây có bệnh nhân bị viêm gan anh đến tìm tôi trị, cũng không phải là hoàn toàn không thể chữa được. Điều trị phẫu thuật bằng thuốc hiệu quả cũng có thể chữa khỏi. Vấn đề là đây là ngày tận thế, thiếu thuốc và dụng cụ, chỉ dựa vào sức mạnh của tôi hoàn toàn không thể. Nói đến đây, Tô Đào lại bắt đầu thèm thuốc chữa bệnh của hệ thống. Mặc dù sức mạnh chữa bệnh rất mạnh nhưng không phải là toàn năng. Ở một mức độ nào đó, vẫn không thể thay thế hoàn toàn thuốc chữa bệnh và dụng cụ phẫu thuật. Nhưng đối với những người sau tận thế mà nói, thuốc quá đắt. Thuốc giảm sốt và cảm lạnh thông thường từng được bán với giá từ 150.000 đồng cộng thêm 1.000 điểm đóng góp cho một viên. Cô ấy nhớ mình từng bị sốt cao khi còn nhỏ. Chính là bởi vì Tô Kiến Minh không nỡ mua thuốc giảm sốt cho cô để cô ấy tự mình chịu. Bị sốt 2 ngày, nhìn thấy người sắp không còn nữa rồi. Tô Kiến Minh sợ hàng xóm biết chuyện, vạch trần ông ấy, lúc này mới miễn cưỡng đưa đến bệnh viện. Sau khi khỏi bệnh, cô ấy không ít lần bị người nhà Tô coi thường. Tô Đào và Trang Huyền đã đưa ra thông báo về việc khám chữa bệnh của Đào Dương. Trung Cao Nghĩa xem xong, nghi ngờ hỏi cô không đề cập đến tiêu chuẩn tính phí cho người thuê nhà. Họ có dám đến không? Theo giá thị trường, giống như vết thương của Thần Hy sẽ tốn khoảng 200.000 đồng liên bang để chữa lành. Những vết thương nghiêm trọng khác thì nhiều hơn một chút. Không niêm yết giá, cảm giác giống như bước vào một trung tâm mua sắm cao cấp. Xem sản phẩm không có giá niêm yết để người khác không dám ra tay. Tô Đào nói chỉ cần là khách thuê nhà ở Đào Dương, đi khám sẽ không lấy tiền. Dù sao hàng tháng cấp nước cho Cố Minh cũng không tốn bao nhiêu tiền. Trung Cao Nghĩa cũng là nhận lệnh mà tới, không cần trả lương. Trung Cao Nghĩa nghe xong đặc biệt bị sốc, nửa ngày không nói lời nào, phải mất một lúc mới hỏi vì vậy cô mời tôi đến. Không định kiếm một xu tiền nào, mà còn phải trả thêm sao? Tô Đào khó hiểu, tôi đâu có nói nước không cần tiền, hơn nữa anh cũng phải trả chi phí thời gian để quản lý và gặp khách thuê. Đây cũng cả một khoản chi phí mà. Tô Đào suy nghĩ một chút lắc đầu nói đây không phải là trả thêm, mà gọi là đầu tư. Anh nghĩ xem, người thuê nhà được khám bệnh thì sẽ có bao nhiêu người muốn đến Đào Dương chứ? Đào Dương sau này không thể dựa vào một mình cô ấy làm việc chăm mà xây dựng nên được. Cô ấy cần nhân tài, cần những người có sức mạnh tốt.
Cô ấy hy vọng một ngày nào đó có được nhân tài như Trung Cao Nghĩa, không phải vì giao dịch hay kinh doanh, mà là vì người ta chủ động đến, dùng nguồn nhân tài không ngừng, tạo ra một dòng giá trị ổn định. Đó là điều mà cô ấy muốn. Trung Cao Nghĩa đứng hình ngay tại chỗ nói bà chủ Tô của Nhiên có tầm nhìn. Hắn nhìn ra ngoài cửa sổ trung tâm công viên Ưu Mỹ, nảy ra một ý nghĩ. Có lẽ Đào Dương thực sự là con tàu Noah cuối cùng. Việc khám bệnh của Đào Dương được công bố đã gây sóng gió. Đào Dương không đặc biệt bị sốc, bởi vì vài ngày trước khi bác sĩ Trung đến, họ đã được biết trước trong nội bộ rồi. Sớm đã viết xong mẫu đơn đăng ký và gửi cho Trang Uyển, chuẩn bị hưởng những lợi ích to lớn của việc trở thành người của Đào Dương. Người bên ngoài Đào Dương lại giống như nước trong nồi nóng, đang bùng nổ dữ dội. Nhận được tin tức đầu tiên chính là đài truyền hình Đông Dương. Mấy cái trước đây đã lên kế hoạch cho một vụ bê bối của Đào Dương. Họ ngơ ngác nhìn nhau. Băng Hồng đang kìm nén vẻ đỏ mặt của mình, căn bản sao có chuyện tốt như vậy. Đông Dương này ai mà không biết. Trung Cao Nghĩa đó là người họ Cố, sao có thể nguyện ý để người đến Đào Dương khám bệnh mà còn không cần tiền? Có lẽ đó là một lời nói dối lớn để cứu lấy danh tiếng xấu xa của hắn. Những người khác đều không nghe lời cô ta nói. Mấy ngày trước có người nhìn thấy ở phía đông, có người lái xe đưa Trung Cao Nghĩa đến Đào Dương. Ngoài ra còn có hình ảnh chứng minh điều đó. Đào Dương cũng đưa ra thông báo của họ đã bắt đầu xếp hàng rồi. Còn nghe nói cô bé bị hủy dung trước đó đã lấy lại được vẻ ngoài như mong muốn rồi. Những mảnh bằng chứng như sắt đá này ném trước mắt. Còn có người không tin, chính là đầu óc có vấn đề. Băng Hồng tức giận trở về nhà, còn chưa kịp thở đã bị chồng giữ lại. Cô biết hết chuyện của Đào Dương rồi đúng không? Lúc trước cũng là cô hồ đồ, tình cờ giới thiệu người cho Đào Dương. Bây giờ hối hận rồi chứ gì. Nếu không chúng ta nộp đơn lại đi, đưa bố mẹ tôi đến đó sống. Cô cũng biết mà, bố tôi bị gãy lưng vài năm trước, đến bây giờ vẫn còn nằm không thể lật người. Đến Đào Dương còn có thể chữa bệnh miễn phí cho ông ấy. Bản lĩnh của Trung Cao Nghĩa đó, cô cũng biết. Gãy chân cũng có thể mọc lại một chiếc chân mới. Chữa lưng cho bố tôi, chắc chắn không vấn đề gì. Nghe thấy toàn mặt xanh đỏ, nửa ngày mới nghẹn ra một câu muốn đi. Anh tự mà đi. Người chồng bực tức đáp ý cô là sao? Băng Hồng tức giận và xấu hổ, theo đúng nghĩa đen. Lần trước tôi đã từ chối cô ta và trở thành kẻ thù của Đào Dương. Muốn đi thì tự anh đi. Gì mà Đào Dương với cha anh Đào chứ? Tôi không thể. Người cồng há hốc mồm, nhớ lại phong cách xúc phạm người khác thường ngày của cô ta. Lập tức đã tìm số điện thoại. Đào Dương đã liên lạc trước đó với họ, gọi lại. Một cuộc gọi xuống, hắn mới biết không chỉ là vợ của mình bị đưa vào danh sách đen của Đào Dương, mà chỉ cần có quan hệ với cô ấy thì đơn xin thuê nhà ở Đào Dương cũng sẽ không được chiến tranh lạnh cả đêm. Một đêm không ngủ, Băng Hồng đứng dậy với đôi mắt sưng đỏ, đã nhìn thấy giấy ly hôn được đặt ở đầu giường. Phía bên người chồng đã được ký từ lâu rồi. Chân của Lão Mai sau 3 ngày điều trị dần dần có cảm giác. Liễu Phán Phán còn kích động hơn Lão Mai, trong mắt đều là ánh sáng. Trung Cao Nghĩa lau mồ hôi trên trán, nói thời gian chân của ông bị hoại tử hơi lâu rồi, cần điều trị từ từ, phải mất chút thời gian. Mai Lão đó căn bản không nghĩ mình còn có cơ hội đứng lên. Nghe đến đây không kìm được nước mắt. Tâm trạng phức tạp. Tô Đào và Trang Uyển cũng rất vui. Trang Uyển còn lịch sự đưa nước và khăn giấy cho bác sĩ Trung. Bác sĩ Trung vất vả rồi, uống chút nước đi. Thần Hy vây xem đều đầy ghen tị và ngưỡng mộ, nắm tay Trung Cao Nghĩa và hỏi: Chú Trung, làm sao mới có thể cháu được cũng muốn làm vậy? Bác sĩ. Chú dạy Sophie, khổ mấy cháu cũng làm được. Trang Uyển vẻ mặt ngại ngùng, vừa kéo Thần Hy lại bên mình, vừa nhìn Trung Cao Nghĩa xin lỗi. Trung Cao Nghĩa lại tỏ vẻ không sao, nhẹ nhàng xoa đầu Thần Hy nói: làm bác sĩ thì phải biết viết rất nhiều chữ. Biết nhiều chữ, còn phải có vận khí tốt, đánh thức sức mạnh của hệ thống chữa bệnh. Nhưng anh ấy không đề cập đến điều đó, tránh làm mất đi sự tự tin của đứa trẻ. Thần Hy gật đầu điên cuồng: cháu đang cố gắng học. Mẹ cháu dạy cháu rất nhiều, bài rất giỏi, đọc rất nhiều sách. Trung Cao Nghĩa ngạc nhiên, mỉm cười gật đầu với Trang Uyển. 5 ngày trôi qua nhanh chóng, bệnh nhân ở Đào Dương không nhiều, thái độ cũng rất tốt. Thậm chí có cả bệnh nhân muốn gửi đồ ăn thức uống cho Trung Cao Nghĩa. Công việc của bác sĩ Trung Cao Nghĩa dễ dàng hơn bao giờ hết. Với đồ ăn và chỗ ở cũng rất hài lòng. Bây giờ đi còn sinh ra mấy phần không nỡ. Thần Hy và Thần Dương cũng tỏ ra vẻ không muốn, mong đợi nói rằng bác sĩ Trung tháng sau nhớ đến đúng ngày nhé. Trung Cao Nghĩa lên xe vẫy tay với bọn họ, chờ đến khi Đào Dương biến thành những chấm đen mới quay đầu đi. Hắn mở lòng bàn tay ra, bên trong là gọi kẹo yêu thích của Thần Hy đưa cho anh ấy, mà chính mình cũng không nỡ ăn. Hắn mở ra lấy ra một viên kẹo, xe dưới đường và cho vào miệng, vị ngọt quấn quanh đầu lưỡi, làm ẩm đến tay chân của anh ấy. Đường về phía đông, hắn gần như quên mất mình còn có một ông chủ tên là Cố. Cố Minh chỉ nhìn thấy hắn, dập tắt điếu xì gà và mỉm cười với anh ta. Mấy ngày nay bác sĩ Trung ở Đào Dương có vẻ rất tốt đấy nhỉ? Bác sĩ Trung không dám trả lời, giữ im lặng nhất quán. Ánh mắt Cố Minh chỉ dần chuyển lạnh. Tôi không quan tâm anh nghĩ gì. Mạng của anh là của tôi, sếp của anh mãi mãi họ Cố, không phải họ Tô. Một ngày sau khi Trung Cao Nghĩa trở lại quận Đông, Cố Minh chỉ đã gọi điện thoại hỏi thăm. Bà chủ Tô đúng là giỏi mua chuộc lòng người. Đừng nói bác sĩ Trung, mà ngay cả những người công nhân vận chuyển tôi cử đến cũng nói cô là người tốt bụng. Tô Đào đang bận rộn cho mấy đứa nhỏ ăn. Ông chủ Cố có việc gì cũng có thể nói thẳng. Nếu chỉ là nghi ngờ, muốn dồn tôi vào thế khó, vậy thì hãy kết thúc cuộc gọi này đi. Người là người của anh, không quan tâm kịp để họ chạy đi cũng là trách nhiệm của anh. Đừng đổ lỗi cho tôi. Cố Minh Trì âm thanh mang theo ý lạnh lùng Tô Đào. Tôi không quan tâm cô nghĩ gì, nhưng tôi hy vọng cô không vượt quá giới hạn. Duy trì quan hệ hợp tác hữu nghị, như vậy thì tôi vẫn còn nước để dùng. Mà cô cũng có được thứ cô muốn. Cô nghĩ sao? Tô Đào lập tức dừng lại động tác trong tay. Anh đang đe dọa tôi. Tôi chỉ cho Trung Cao Nghĩa một đãi ngộ hợp lý, không thực sự muốn lợi dụng chuyện này để cướp anh ta từ chỗ anh. Nếu tôi thực sự muốn làm điều này, quần áo,
nhà ở và phương tiện đi lại, tôi đã bao hết cho anh ta rồi. Nhiều điều trị và quyền lợi hơn mà anh không thể Nhưng cho. tôi không làm thế. Cố Minh Trì, mong đừng dùng lòng dạ hẹp hòi của Để anh đoán suy nghĩ của tôi. Cho dù tôi muốn nhân tài, cũng sẽ tuyển dụng thông qua các kênh công khai và chính Nếu trực. anh thật sự sợ người ta bỏ chạy, Vậy bây giờ chúng ta kết thúc hợp tác. Đừng để bác sĩ Trung đến nữa. Chút uy hiếp này với tôi không có ích đâu. Khổ trước sau mà thôi. Nói xong cô ấy liền cúp điện thoại. Cố Minh Trì mặt âm trầm hỏi Trung Cào Nghĩa ở bên cạnh. Anh ở Đào Dương mấy ngày? Tôi Đào cũng không hứa hẹn gì với anh sao? Trung Cào Nghĩa đối mặt với trời xanh, thề, ngoại trừ việc được đối xử hàng ngày giống như những nhân viên khác, không có bất kỳ lợi ích và lời hứa nào khác. Cô ấy chưa bao giờ nói chuyện một mình cũng tôi Nếu có cả. việc cần làm đều là tìm quản lý của cô ấy. Mặt Cố Minh Trì dịu đi một chút, hừ lạnh một tiếng, cô ta không nói dối mình, lại nghĩ về những gì cô ta vừa nói. Đúng là hơi khó xử, đúng là hiểu lầm rồi. Trung Cao Nghĩa biết hắn có tính chiếm hữu cao, người và vật thuộc về hắn, cho dù hắn không lạ gì, cũng không cho phép người khác chạm vào nửa phần. Nhìn thấy anh ta có tâm trạng tốt hơn, nhanh nhẹn bổ sung một câu, chắc là tôi làm gì đó không tốt, khiến cho anh và bà chủ Tô hiểu lầm nhau. Lần sau đi Đào Dương tôi sẽ xin lỗi bà chủ Tô. Nào phải lỗi của anh ta, là thay ông chủ của mình xin lỗi Tô Đào thì đúng hơn. Cố Minh chỉ nghe được lời này, trong lòng đã thấy thoải mái một chút rồi. Thấy rất hài lòng, đúng là nên xin lỗi, chỉ cần không phải anh ta xin lỗi là được. Đến văn phòng làm việc, Trang Huyền thấy Tô Đào có sắc mặt Có chuyện gì vậy? hỏi. Tô Đào kể lại chuyện vừa rồi. Con không quên nói họ Cố đó tâm nhãn thật nhỏ, như chuột vậy. Mỗi ngày nhìn chằm chằm một mẫu đất của mình, cứ sợ có người đến làm bẩn. Trang Huyền do dự và lo lắng hỏi bác sĩ Trung, không phải sau này sẽ không được đến nữa chứ? Tô Đào nói chỉ cần Cố Minh Trì không phải là tên não tàn thì sẽ để bác sĩ Trung đến. Trang Huyền thở dài, chị gần như đã nghĩ bác sĩ Trung là người của chúng ta rồi. Mọi người đều thích anh ấy, đặc biệt là đứa trẻ thần hy này. Chị chưa từng thấy thằng bé bá Mai đến như vậy. Tô Đào nghe vậy liền nói, dù sao thì anh ấy đã đến chỗ chúng ta 5 ngày. Thì anh buổi ấy chiều Trang Huyền người đi của đón chúng đợt ta. khách thuê cuối cùng. Tô Đào thì định để Quan Tử Ninh lái xe đưa cô ấy đến trang trại, mua ít thịt về. Vừa ra ngoài đã tình cờ gặp cặp đôi ở phòng quản lý. Hai người bọn họ nhìn thấy Quan Tử Ninh, mặt cực kỳ Người căm phụ nữ ghét, càng ác độc trừng mắt nhìn Quan Tử Ninh, lắc đầu rồi bỏ đi. Tô Đào bối rối, hỏi Quan Tử Ninh các người có thù với nhau à? Quan Tử Ninh ghét bỏ không thôi. Tôi đem chuyện họ sống bẩn thỉu và bừa bộn trực tiếp báo lên lãnh đạo của họ. Chỉ là không ngờ hai người này lại thân thiết với giám đốc cục quản lý lương. Tô Đào mở to mắt. Vì vậy, họ vẫn đang làm công việc của cục quản lý lương. Quan Tử Ninh không phục, gật đầu vẫn ngồi ở đó. Cục trưởng Na còn tìm đến Thời Thiếu tướng, ám chỉ tôi can thiệp vào việc không phải của mình, chỉ là bị Thời Thiếu tướng trách móc vài câu thôi. Vấn đề này vẫn đang được tranh luận mà không có kết quả. Dù sao thì tôi cũng đã chấm dứt với họ rồi. Tô Đào đối với chuyện của Đông Dương không có gì để can thiệp vào, cũng không nói yêu. Nhưng mà Quan Tử Ninh càng nghĩ càng tức giận, quá kinh tởm rồi. Cô không biết đấy thôi, tôi quan sát thấy móng tay của Mã Ảnh đầy đất. Họ muốn cho tay vào túi gạo để lấy mẫu đi kiểm tra. Vậy thì cũng thôi đi. Hai vợ chồng này cả tháng nay còn không thèm thay quần áo. Bây giờ bên ngoài nóng như vậy. Tô Đào nhanh chóng ngăn cô ấy lại. Đừng nói nữa, chả trách vừa rồi hai người họ đi qua lại mang theo mùi chua đến vậy. Không thể tưởng tượng được dùng loại người bẩn thỉu này để quản lý lương. Người ở Đông Dương mà biết, có còn ăn được không? Dù sao Quan Tử Ninh cũng gần đây cô ấy vẫn chưa nhận được trợ cấp lương thực và dầu mỏ từ đội quân tiên phong. Ăn uống đều ở Đào Dương. Đã đến trang trại một chuyến, Tô Đào đã tiêu 500 điểm cống hiến mà chỉ mang về được 2 cọng sườn nhỏ và một miếng thịt thăn, còn có 2 cân nội tạng động vật, tổng cộng rồi 8 cân. Cô ấy đau lòng trách giá thịt này cũng tăng nhanh quá. Lúc trước mới nghe bà Trần nói, 1 cân thịt lợn cũng chỉ mất 20 điểm đóng góp. Giờ đã tăng gấp đôi bao nhiêu lần con số đó. Quan Tử Ninh nói hiệu quả không tốt. Thời tiết nhiệt độ cao, gia súc dễ bị bệnh. Tỷ lệ sống sót của heo con cũng không cao. Trên đường về, Tô Đào đổ mồ hôi trên xe. Vì vậy bảo Quan Tử Ninh bật điều hòa không khí trên xe. Quan Tử Ninh từ chối mặc dù xe là của cô. Nhưng tôi vẫn phải nhắc nhở cô, bật điều hòa không khí tiêu thụ quá nhiều. Bây giờ dầu cũng không dễ mua, chịu đựng một chút là đến rồi. Cô chính là ở Đào Dương thưởng thức quen nên rồi, mắc chứng bệnh yếu đuối. Tô Đào vừa nghe lời này, mở bảng điều khiển hệ thống ngay lập tức, tìm trong cửa hàng tiện ích công cộng. Quả nhiên tìm thấy máy tiếp dầu, 15.000 đồng liên bang một cái, có thể đổ đầy xe của cô ấy 4 lần. Chi phí gần 10.000 đồng liên bang, có thể dùng được. Cuối cùng, Quan Tử Ninh vẫn không ngăn được, vẫn phải bật máy điều hòa lại không bỏ qua cho cô ấy. Gần đây tôi nghe được tin tức sản lượng khai thác dầu cũng không còn tốt như trước nữa. Giá dầu tăng vọt không phải là vấn đề là có thị trường nhưng không có giá. Tô Đào lập tức nghĩ đến, có lẽ có thể ở Đào Dương là một trạm xăng nhỏ một chút. Đào Dương có xe thuê không nhiều, đặt 2 máy tiếp dầu là đủ dùng rồi. Đúng rồi, còn phải xây thêm một ga già nữa, thuận tiện lái xe ra vào Đào Dương. Nếu không mỗi ngày dừng lại ở cửa căng tin cũng sẽ bị cản trở. Vừa hay những người thuê nhà mới đã thanh toán 55.000 tiền thuê, trong tay cuối cùng cũng khá hơn một chút. Cũng có thể từ cửa hàng tiện ích công cộng chọn một chút gạch lát sàn, lát toàn bộ đường vào nhà ở Đào Dương. Về đến nhà, trong lòng Tô Đào luôn nghĩ đến việc xây dựng, nhưng vẫn phải xử lý trước thịt và nội tạng đã mua. Tiết dao đã già rồi, lực cắn có chút kém đi. Tô Đào bóp nát miếng thịt sườn đi một chút, trộn với thức ăn cho chó. Thức ăn tỏa ra một mùi hương, ăn xong đến cả đĩa cũng liếm sạch rồi. Điên cuồng vẫy đuôi cho thấy mình rất vui. Mèo con thích ăn nội tạng hơn. Trong khi nhìn chúng ăn, Tô Đào chải lông cho chúng rất cẩn thận.
bỗng nhiên cảm thấy trước mắt có chút hoảng hốt, như thể tầm nhìn bị chồng chéo lên nhau. Hai hình ảnh, một là mèo đen trước mắt cô ấy có vỏ đen, một là đầy những nội tạng bị cắt nhỏ. Tô Đào ngạc nhiên, lại nhìn kỹ hơn, tầm nhìn đã trở lại. Hay là vừa rồi lưng của mèo đen Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Tại sao cô ấy cảm thấy mình có thể nhìn thấy tầm nhìn của mèo đen? Giống như mình đã biến thành nó vậy. Tô Đào lắc đầu, nghĩ có thể là do mình buồn ngủ. Cho bọn chúng ăn xong thì nhanh chóng đi ngủ thôi. Buổi tối còn phải làm việc đó. Nửa đêm, sư phụ Tô đứng dậy chạy đến công trường xây dựng. Đầu tiên là xung quanh đài phun nước, tất cả đều được bao phủ bởi gạch mặt sáng màu trắng. Ngay cả ban đêm cũng có thể phản chiếu ánh trăng sáng, trông rất đẹp, cũng sạch sẽ. Những nơi khác đều được lát bằng gạch tường pha lê cổ, trông vừa rộng lại vừa có phong cách. Gạch lát sàn, nhìn từ cổng qua, Đào Dương đã khoác một diện mạo mới và gần hơn với thị trấn cộng đồng tiền tận thế. Tô Đào vẫn còn trong cửa hàng tiện ích, mua đèn đường siêu sáng, nếu lắp đặt cả hai cái ở công viên trung tâm sẽ sáng như ban ngày. Sau đó, Tô Đào bắt đầu chọn vị trí phù hợp, xây trạm xăng nhỏ. Hiện nay Đào Dương không còn nhiều đất trống nữa. Tìm đi tìm lại phát hiện vẫn là phía sau phòng nước thích hợp nhất. Sau khi mua 2 máy tiếp dầu và xây một nhà để xe bên cạnh, có thể đỗ 2 chiếc xe. Tổng chi phí trên là 50.000 đồng liên bang. Số tiền còn lại trong tay vừa đủ để mở rộng, cải tạo một căn nhà, 2 phòng ngủ. Sau khi xây xong, Tô Đào lại nghèo khó, chỉ có thể cầu nguyện căn nhà 2 phòng 1 sảnh mới xây dựng có thể nhanh chóng tìm được người thuê phù hợp. Trước khi đi ngủ, Tô Phâu Cằn bắt đầu sử dụng máy tiếp nhiên liệu, rất tiện lợi, không có nhiều hạn chế như tàu chở dầu ở thời tiền tận thế. Rút súng xăng ra và đổ vào bình xăng. Chờ nửa tháng nữa cùng Thời Tử Tấn đi cũng xa, không cần lo lắng không có dầu dùng rồi. Trước khi đi, đổ đầy vài thùng và mang đi, mang thêm đồ ăn thức uống. Điều duy nhất lo lắng chính là Thời Tử Tấn trong lúc giao thông tắc nghẽn sẽ lẻn đi một mình, không mang cô ấy đi cùng tên đàn ông đáng hận. Ngày hôm sau, Tô Đào đã công bố quy định sử dụng trạm xăng Đào Dương. Chỉ ra người thuê có xe, bạn có thể đến chỗ Trang Uyển xin quyền sử dụng trạm xăng, nhưng chỉ có thể dùng cho bản thân, không bán lại. Những người không có xe khác, tạm thời không cho phép truy cập vào, để không bán giá cao hơn so với bên ngoài, gây rắc rối không cần thiết. Tin tức này đưa ra, Quan Tử Ninh không ngồi yên được nữa, chạy đến hỏi cô ấy chặn xăng mà cô cũng có thể làm được sao? Cô còn có thể làm ra gì nữa vậy? Đồn điền, trang trại. Tô Đào nghĩ rồi nghĩ, bây giờ tạm thời không được, có lẽ sau này có thể có. Khi hệ thống được nâng cấp, số lượng cửa hàng mở khóa cũng sẽ tăng dần. NV5 trở lên hẳn là có loại cây trồng. Cửa hàng chăn nuôi. Quan Tử Ninh nhìn cô ấy một lúc rồi nói, tôi có linh cảm lão thủ trưởng có thể muốn gặp cô một lần. Tô Đào sửng sốt tại sao? Quan Tử Ninh nói, thứ mà Đông Dương thiếu nhất hiện nay là nước và dầu. Vừa vặn cô lại có tất cả. Quả nhiên, ngày thứ 3 sau lời tiên tri của Quan Tử Ninh, Bùi Đông tự mình trở về một chuyến, mời Tô Đào đến quân khu Đông Dương. Tô Đào để lại thư cho Trang Uyển, rồi lên xe của Bùi Đông. Trên đường đi Bùi Đông hỏi cô ấy, nghe Thời Thiếu Tướng nói cô muốn theo họ ra khỏi căn cứ. Tôi có thể biết tại sao không? Cô không phải là người sẽ gặp nguy hiểm mà không có lý do. Tô Đào do dự 2 giây rồi nói, nếu tôi nói, mục đích của tôi cũng giống như họ, cũng là đi tìm vật liệu xây dựng. Chị có tin không? Bùi Đông sửng sốt, nửa với nói là cô nói thì tôi đều sẽ tin. Tôi sẽ giúp cô nói chuyện đó. Tô Đào nằm xuống ghế lái, nghiêng đầu nhìn cô ấy, chị Bùi, chị đối với tôi thật tốt. Bùi Đông mỉm cười, cô ngồi tử tế đi, sắp đến rồi. Xuống xe, thông qua các lớp kiểm tra an ninh và xác thực, Tô Đào cuối cùng cũng nhìn thấy nhân vật huyền thoại ở Đông Dương này, Na Hồng Văn. Tô Đào đã nghe câu chuyện của ông từ khi còn rất nhỏ. Đông Dương ban đầu chỉ là một thị trấn nhỏ. Sau khi virus zombie bùng phát nhanh chóng sụp đổ, Na Hồng Văn được lệnh đến cứu những người sống sót, không ngờ bị vây thành. Vất vả kiên trì giữ thành 3 tháng, kỳ tích đẩy lùi làn sóng thây ma. Kể từ đó, Na Hồng Văn bắt đầu mang theo những người sống sót ở địa phương, vừa xây dựng, vừa phòng thủ. 20 năm làm việc chăm chỉ, đào tạo một nhóm người tài năng như Bùi Đông, Thời Tử Tấn. Đông Dương mặc dù không hoàn hảo, nhưng nó đã trở thành nơi trú ẩn cho hàng ngàn người khi đó. Một tia sáng le lói trong những ngày tận thế. Nói ông ấy là cứu tinh của người địa phương Đông Dương cũng không quá đáng. Tô Đào cũng rất tôn kính ông ấy. Lần đầu gặp mặt, tất cả các phép lịch sự đều được áp dụng. Na Hồng Văn vẫy tay bảo cô ấy ngồi xuống, đứa trẻ ngoan, không cần láo ra tôi cũng không quanh co nữa. Lần này mời ban phân là hy vọng Đào Dương có thể giúp cung cấp một số nước và nhiên liệu để vượt qua khó khăn này. Đương nhiên, tôi cũng không phải là người lợi dụng, sẽ bồi thường cho bạn tương đương. Bạn có thể hiểu là đây là một hợp tác hoặc giao dịch. Tô Đào suy nghĩ nửa phút về chuyện nước. Tôi đã hứa với chị Bùi và Thiếu tướng Thời từ lâu rồi. Tôi sẵn sàng cung cấp miễn phí về nhiên liệu. Ông tìm người đến Đào Dương mua thường xuyên là được. Tôi sinh ra ở Đông Dương, lớn lên ở Đông Dương, có thể nói là lớn lên dưới sự che chở của ông. Sự giúp đỡ này không phải là hợp tác hay giao dịch. Ông không cần phải lịch sự như vậy. Bồi thường thì không cần đâu. Na Hồng Văn nghe được lời này trong lòng rất thương xót. Bạn bao nhiêu tuổi rồi? Tô Đào nói năm nay đúng 18 tuổi. Hình Hồng Văn đột nhiên cảm thấy xúc động. Ông ấy đã cố thủ trong 20 năm, có thể nuôi dạy một đứa trẻ ngoan như vậy. Đến cuối cùng, Tô Đào vẫn nhận được ưu đãi từ thủ trưởng. Một là tặng cho cô ấy 3 tinh thể vàng tiến hóa của Thây Ma, 2 là nửa tháng sau, vũ khí tinh năng đầu tiên do Trường Kinh chế tạo sẽ trang bị cho cô ấy sử dụng trước. 3 cũng là quan trọng nhất. Có Bùi Đông làm người vận động hành lang, Tô Đào thành công được phép ra ngoài cùng với Thời Tử Tấn làm nhiệm vụ. Trên đường về, Bùi Đông vẫn không yên tâm, dặn dò nhất định phải nhớ đi đâu cũng phải mang theo tuyết đao, đừng trông nó già rồi nhưng được đào tạo từ nhỏ,
Không chỉ quen thuộc với hơi thở của Cố Minh Trì, mà với một số kẻ xấu xa đã trốn thoát khỏi Đông Dương. Rất quen thuộc. Ngoài ra, thính giác và khứu giác của nó rất tốt, có thể giúp cô tránh được rất nhiều nguy hiểm. Ngay cả khi nguy hiểm đến, nó cũng sẽ cản đòn chí mạng cho cô. Đây là nhiệm vụ của nó. Tô Tào nghe được câu cuối cùng, giống như bị chọc trúng tim vậy. Cô ấy thật sự không nỡ nuôi nó những ngày này. Đã xem Tuyết Đao như là con của cô ấy rồi, giống như mèo đen vậy, chúng đều là máu thịt của cô ấy. Vẫn là phải cẩn thận, không thể làm tổn thương bất cứ người và động vật nào bên cạnh mình. Bùi Đông bận rộn đưa cô ấy về Đào Dương, rồi lại lái xe về. Tô Đào giống như một tên trộm, nhìn xung quanh xem có bóng dáng của Thời Tử Tấn không, rồi nhanh chóng chạy vào tòa nhà chung cư. Mặc dù được sự cho phép của ông thủ trưởng, nhưng bên Thời lão đại vẫn chưa được thông báo, vẫn là tiền trảm hậu tấu. Mấy ngày này tốt nhất tránh anh ta ra. Chờ cơn giận lắng xuống, cô ấy sẽ giải thích và dỗ dành anh ấy. Chỉ là cô ấy tính toán nghe hay đấy. Nhưng vừa lên tầng 3, vẫn chưa đến cửa phòng mình, đã bị chặn ở cầu thang bởi một ông đã chủ ngồi xổm chờ đợi trong một thời gian dài. Thời Tử Tấn cũng không phát hỏa, dựa vào tường, ánh đèn hành lang kéo bóng dáng anh ấy dài ra. Không có gì đẹp trai hơn. Nụ cười của anh ấy ẩn giấu trong bóng tối. Quay lại rồi à? Tô Đào im lặng 2 giây nói xin lỗi. Nhầm tầng rồi. Vừa nói xong liền chạy xuống lầu, nhưng chưa chạy được mấy bước đã bị giữ lại rồi. Thời Tử Tấn tức đến bật cười. Không phải cô làm việc rất quang minh lỗi lạc sao? Sao bây giờ lại không dám đối mặt rồi? Tô Đào mặt dày giải thích không có gì. Không phải tôi đang tìm anh giải thích sao? Đến phòng tôi ngồi chút, chúng ta từ từ nói. Cô ấy nói như không có chuyện gì xảy ra, rồi mời Thời Tử Tấn bước vào. Bị 2 con mèo và con chó vô lấy. Tô Đào rót cho anh ta một ly nước. Nếu đã như vậy rồi thì cứ chấp nhận tôi đi. Tôi hứa sẽ không gây thêm rắc rối, sẽ không gặp rủi ro đâu. Thời Tử Tấn đối mặt với Tuyết Đào đang kích động, là một cử chỉ im lặng. Tuyết Đào lập tức ngoan ngoãn ngồi thẳng, theo lời ra và nghe lệnh. Đưa mèo con vào phòng kia chơi nhé. Tuyết Đào nghe hiểu rồi, tay động đậy, dẫn mèo đen vào phòng thú cưng chơi. Thời Tử Tấn lúc này mới nói con lệnh tôi đã nhận được rồi, cũng không có chỗ cho tôi từ chối. Đến tìm cô cũng là để cô bắt đầu chuẩn bị trước. Chúng tôi dự định sẽ đi vào đầu tháng 6. Ngoài ra, ngày mai tôi sẽ đưa cô tới trung tâm buôn bán vũ khí, mua cho cô một cái gì đó có thể bảo vệ cô. Còn có, bắt đầu từ ngày mai, cô phải theo tôi học bắn súng. Nửa tháng chắc là đủ để hiểu hết rồi. Tô Đào ngơ ngác 2 giây, lập tức gật đầu đồng ý. Thạch Tử Kiếm nghiêm túc trở lại, nếu đã đồng ý rồi thì cô là người của tôi, phải tuân theo luật lệ của quân đội chúng tôi. Những đào tạo khổ cực mà cô gặp phải, cô đều phải nuốt vào trong. Có thể không? Tô Đào cũng nghiêm túc nói tôi có thể. Tôi đâu có yếu ớt thế. Có cơ hội học hỏi, bản lĩnh cứu mạng, tôi mong còn không kịp. Trước đây tôi còn muốn tìm chị Bùi để học chút ít gì đó, nhưng chị ấy quá bận rộn, tôi đã từ bỏ ý tưởng đó rồi. Thời Tử Tấn nhớn mày hỏi cô ấy tại sao không tìm tôi. Tô Đào nói anh quanh năm đi du lịch bên ngoài, tôi tìm anh học 2-3 ngày, sau đó phần còn lại tự mò mẫm sao. Vậy Quan Tử Ninh thì sao? Sao cô không tìm cô ấy? Cô từng ở trong kỳ thi chiến đấu thực tế của quân đứng đầu kỳ thi đó. Tô Đào nói, cảm ơn anh đã gửi cho tôi một tài năng như vậy. Bảo sao lúc đầu cô ấy đến Đào Dương lại không cam lòng như vậy. Tôi cũng muốn tìm cô ấy học chút gì đó, nhưng cô ấy không có tính kiên nhẫn, tôi sợ bị cô ấy mắng. Thời Tử Tấn bình tĩnh nói cô học không tốt, tôi cũng sẽ mắng cô. Tô Đào tỏ ra không quan tâm, nói anh mắng đi, tôi trước mặt anh dù sao cũng không có mặt mũi gì để nói. Thời Tử Tấn của thực không nói nên lời, ngon lời vạn lời muốn nói, lại chỉ vắt ra được 3 chữ ngủ sớm đi. Tô Đào đêm nay ngủ thật sự rất ngon, ngủ đến 10 giờ sáng, sau đó cho Tuyết Đào ăn sáng. Đang trên đường đến văn phòng, đột nhiên ở dưới lầu đụng phải Tiền Dung Dung. Cô bé hiếm khi không bị nhân viên giao việc, đang đi về phía tòa nhà chung cư. Tô Đào gọi cô ấy lại, có chuyện gì vậy? Dung Dung, sao lại chán nản thế? Tiền Dung Dung sau khi nhìn trong mắt lập tức đầy nước mắt. Chị Đào tử, em thất nghiệp rồi, trời nóng quá, lợi ích của đồn điền không tốt, cắt giảm nhiều người. Hôm nay em muốn đi xem các nhà máy khác có tuyển người không, nhưng cũng không có kết quả gì. Tô Đào trừng mắt, còn mẹ em? Nước mắt Tiền Dung Dung chảy càng dữ dội. Mặc dù mẹ em vẫn chưa bị sa thải, nhưng cũng giảm lương rất nhiều, ước tính chẳng bao lâu nữa cũng sẽ phải rời đi. Tô Đào thoáng nghĩ tới, nếu 2 mẹ con cùng lúc thất nghiệp sẽ bị cắt đứt nguồn sống, nếu không có đủ tiền, chi phí sinh hoạt cơ bản và tiền thuê nhà không thể được đảm bảo nữa. Đối mặt với chuyện tiền bạc của Tiền Dung Dung, cô ấy cũng rất bất lực. Ở Đào Dương không có sản nghiệp riêng của mình, không thể cung cấp việc làm cho người khác, cô ấy không giúp được việc này. Nhìn Tiền Dung Dung nước mắt rời đi, trái tim đang thư giãn về chuyện xây dựng của Tô Đào lại cong lên. Đồng thời cô ấy cũng nhận thức sâu sắc, nếu công nghiệp Đông Dương sụp đổ, đối với Đào Dương cũng gây chết người. Hầu hết người thuê nhà đều có việc làm ở Đông Dương. Nếu thất nghiệp sẽ không đủ tiền thuê nhà, họ cũng sẽ mất nguồn thu nhập, không thể tiến hành xây dựng. Buổi chiều nhìn thấy Thời Tử Tấn, Tô Đào đã nói những lo lắng của mình, còn hỏi lợi ích của đồn điền đã phục hồi lại chưa, nếu trong tình huống nguồn nước có đủ. Thời Tử Tấn lắc đầu khó nói. Sự phát triển của thực vật không chỉ cần nước và ánh sáng mặt trời, đất và nhiệt độ cũng là những yếu tố quan trọng. Hiện nay có rất nhiều cây bị chết nóng, trừ khi có khả năng liên quan đến nhiệt độ để kiểm soát nhiệt độ. Làm nhiệt độ không đổi, Đông Dương không có dị năng, không có khả năng các căn cứ khác có. Nhưng trong môi trường nhiệt độ cao này, họ chắc chắn là mục tiêu săn đón của các căn cứ lớn, không có khả năng đến Đông Dương nhỏ của chúng ta. Tô Đào trầm tư 2 giây, nói vậy nếu như Đào Dương có thể cung cấp một môi trường chỗ ở ưu mỹ và bao gồm 3 bữa ăn, họ sẽ có người động lòng không? Thời Tử Tấn nhìn cô ấy thật sâu 2 giây, chắc chắn sẽ đến. Tô Đào nở nụ cười.
Vậy được, tìm một cơ hội để tuyên truyền ra Nếu đi. có thể tuyển được người có năng lực phù hợp. Tôi có một yêu cầu nhỏ, chi phí phát sinh của người này ở Đào Dương do Đông Dương thanh toán. Và trong 1 tháng phải làm việc cho Đào Dương 5 ngày. Thôi Tử Tấn chỉ vào cô ấy nói một chút thiệt cũng không chịu. Tô Đào tự tin nói nếu có thể thành công thì tôi đã giải quyết được vấn đề lớn cho Đông Dương đấy. Thôi Tử Tấn bất đắc dĩ cười vâng thưa Tô Đại Công Thần. Đến trung tâm buôn bán vũ khí, Tô Đào không chớp mắt. Cô ấy chưa bao giờ tới đây, chưa bao giờ thấy nhiều vũ khí như vậy. Từ súng lục đến súng máy, ngay cả pháo hạm hạng nặng cũng có. Muốn, tất cả đều muốn. Ngoại trừ khu vực giao dịch tự do, những người đến khu vực giao dịch chính thức cũng đều có yêu cầu về danh tính, hoặc là nhân viên chính phủ, hoặc là quân nhân, hoặc là người đủ điều kiện mua hàng. Những người đủ điều kiện sử dụng. Ví dụ như Tô Đào, Thôi Tử Tấn dẫn cô ấy chọn một vòng, chọn một khẩu súng lục Beleker để cô ấy thử cầm, ngoại trừ việc hơi to so với tay của cô ấy. Những thứ khác đều rất phù hợp, không có cách nào, xương của cô ấy không lớn, tay cũng nhỏ hơn người bình thường. Thôi Tử Tấn thấy cô ấy cầm không đúng, bắt đầu sửa chữa, miệng sung phải nhắm chuẩn, bụng ngón tay phải dùng sức. Tay anh ta đang ở trên tay Tô Đào, trong khi cọ sát có cảm giác ngứa ngáy. Tô Đào rút tay lại, giả vờ giàu có. Hiểu rồi, mua đi. Bao nhiêu? Nhân viên bán hàng nói 80.000 đồng liên bang cộng với 6.200 điểm đóng góp. Tô Đào chưa từng nhìn qua thế giới này, vẻ mặt kinh ngạc. Còn Thôi Tử Tấn bình tĩnh quét tài khoản, sau đó kéo cô ấy đến khu vũ khí phòng thủ. Đôi chân nghèo khổ của Tô Đào giống như bị đổ đầy chì. Không bước được, cô ấy kéo Thôi Tử Tấn lại chờ chút đã. Tôi nghĩ nơi này không phù hợp với tôi. Thôi Tử Tấn thắc mắc tại sao. Tô Đào trả lời vì nghèo. Thôi Tử Tấn cho cô ấy một lợi nhuận lớn, tôi trả tiền. Chân của Tô Đào mềm nhũn nhưng tôi không trả nổi cho anh. Anh như vậy tôi chỉ có thể lấy thân mình trả thôi. Một khẩu súng đã 80.000 đồng liên bang, hơn 6.000 điểm đóng góp, đắt đến nỗi mắt cô ấy chuyển sang màu đen. Thôi Tử Tấn tiếp tục kéo cô ấy đi. Vậy làm theo lời cô nói đi. Cuối cùng, Tô Đào vẫn bị hắn ép buộc mua một cái gì đó tương tự như áo chống đạn, chất liệu rất đặc biệt. Các vật sắc nhọn thông thường hoàn toàn không thể cắt được, có độ cứng nhất định và hơi giống chất lỏng không phải da trâu. Sau khi bị đánh mạnh sẽ trở nên cứng hơn. Mặc chiếc váy này vào, tương đương với việc có khả năng dưỡng da. Miễn là không phải gặp phải vụ nổ hoặc đòn chí mạng của thây ma tiên tiến, về cơ bản đều không có vấn đề gì. Đồng thời gần đây chúng tôi có ưu đãi, cái cuối cùng chỉ cần 120.000 đồng liên bang, thêm 10.000 điểm đóng góp. Tô Đào cởi quần áo ngay lập tức. Thôi Tấn một tay giữ cô ấy lại, một tay cầm máy liên lạc để thanh toán. Cuối cùng cũng đưa cô ấy ra khỏi trung tâm buôn bán vũ khí, ngồi trên xe về. Tô Đào cảm thấy mình đã hết lòng chấp nhận lễ rửa tội và sự tha hóa. Cô ấy hỏi Thôi Tử Tấn anh còn có tiền không? Thôi Tử Tấn lái xe không thèm liếc mắt, vẫn chưa đến mức cần cô nuôi. Đừng lo lắng. Tô Đào cầm quần áo mới của mình rất lo lắng. Tiêu nhiều điểm đóng góp như vậy, nếu làm anh thiếu tay chân mà không đóng góp phần điều trị thì biết làm thế nào. Thôi Tử Tấn không nói nên lời cô có thể mong cho tôi tốt đẹp chút. Tôi nói không? Nếu thì sao? Không đưa cho anh thì có phải anh thực sự bị tàn tật không? Thôi Tử Tấn trả lời chiếu lệ tàn tật thì đến Đào Dương dưỡng lao. Cô phục vụ bên giường. Tô Đào thật sự nghiêm túc suy nghĩ cũng không phải không được. Yên tâm, tôi sẽ không vì anh không thể trả tiền thuê nhà mà đuổi anh ra khỏi đây đâu. Thôi Tử Tấn nhấn ga xuống đến cùng. Ngày thứ 2, kể từ khi Tô Đào nhận sự huấn luyện ma quỷ của Thôi Tử Tấn, bị kéo đến trường bắn lúc 7:30 sáng, bắt đầu từ tư thế đứng súng cơ bản nhất. Kết thúc buổi sáng, Tô Đào gần như phải bò trở lại. Ăn trưa xong, lại phải làm việc với Trang Uyển trong 1 giờ nữa. Xác định người thuê phòng 1 sảnh số 002. Trang Uyển đặc biệt hài lòng với người thuê mới. Cả hai vợ chồng đều là người văn hóa, làm việc với mã thông tin. Đặc biệt là người đàn ông, trước tận thế còn là giáo viên đại học. Tô Đào sốc lại tinh thần vậy đúng là không tồi. Sắp xếp nhận phòng sớm đi, trả tiền thuê nhà sớm. Tài khoản của cô ấy chỉ có vài nghìn tệ, nghèo đến mức kêu len keng rồi. Xử lý xong, Tô Đào lại vội vàng về phòng cho thú cưng ăn. Kết quả mèo đen không biết làm thế nào đã tạo ra 4 thây ma tiến hóa của nó. Lợi tinh thể hóa ra đang chơi lăn trên mặt đất. Tô Đào nhanh chóng cất hết đi, bế nó lên và dạy cho nó một bài học. Cái này quý lắm đó, không phải đồ chơi đâu. Lần sau không được tùy tiện lấy ra chơi nữa, có biết không?